Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức thắng thịnh, vì đức pháp hồi gồm nhiều kiếp chúng sanh, thịnh kiến diệu pháp vương giáo đạo Nam mô. Như há điều thanh thoát tự ly khổ đắc là tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed Noble and Perfectly Enlightened One. Nam mô San Thô Sư Chế Đô Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tạc Đạc Tha Tô Già Đà Già A La Hà Đế Tam Miêu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan dao yu wo jin jie wen de shou ju yan jie ru lai zhen shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good knowing advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Chư Phật Sangha, các vị sanh chế rận, các vị sang chư sư Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Liên Hoa, quý thầy cô và quý vị chuyện trí thức A Di Đà Phật. Okay, good afternoon, everyone. We are in Rosemead on the 21st of June, 2015, to continue discussing the Heart Sutra. You should be on slide 117. We've been away for a week now, and we are discussing that the part of the Heart Sutra that says that the five skandhas, meaning the form, feeling, cognition, formation, consciousness, are all empty. Đang nói về cái phần mà nói ngũ hành nó đều là không cả. And last time we talked about how the five skandhas really arise from true emptiness and return to true emptiness. Lần trước mình bắt đầu nói là cái ngũ hành là nó khởi lên từ cái chân không, và khi nó biến mất rồi, cái thân nó hết rồi thì nó trở về lại với chân không. Đó là nói rằng là đó là dạy cho những người thế gian. This is a teaching for us lay people, where ordinary people, where we should not be confused by the marks. Có nghĩa là cái lời dạy cho những người phàm phu. Mình không nên quá chấp trước về những cái chấp tướng. The Vajra Sutra is a concept in Vajra Sutra that says that you should not be attached to the marks. Đó là cái quan niệm trong kinh Kim Cang nói như vậy. Are we translating for people?
冰茶。OK 好。这是止渴的，这个是润喉的。Is someone helping translate into Chiu Chao for Susan here? Huh? And so basically it says that all the five skandhas, the things we perceive, are really an illusion. Everything is false. Nói cách khác, nói nôm na đó là người Hoa có cái câu tất cả mọi sự đều là giả. Ý chê tô giả đó. Okay? Tất cả mọi sự đó đều là giả hết đó. Không nên quá chấp trước. What does it mean? I mean you shouldn't be terribly attached to things. Đừng có quá chấp trước. You know? Because that form of attachment makes you unhappy. Vì cái sự chấp trước nó khiến quý vị khổ. If you look at your life and you feel you're unhappy, it's because it's directly connected to the fact that you are attached to the five skandhas. Cái vị mà bị khổ sở, bị dày vò là tại vì còn quá chấp trước về cái ngũ ấm. Okay. Where is the control panel? Sorry about that. We resetting all these things. Xin lỗi quý vị, máy computer nó hơi trục trặc tại mới có cái phiền thất mà chưa sửa lại mấy cái máy này. Okay, so you shouldn't be horribly attached to. If you find yourself unhappy, it's because trace back to the fact that you attached to the five skandhas. Quý vị mà khi mà khổ sở đó, là quý vị phải phải hiểu rằng đó, là cái khổ sở đó là do cái sự chấp trước của cái ngũ ấm của mình. You know, it's revolutionary knowledge what I just talked to you about. Cái thầy mới nói đó là một cái sự khám phá rất là quý báu cho cái nhân loại này. Because until the Buddha came along, no one in the human realm was able to see that. Tại trước khi Đức Phật mà đắc đạo đó, until the Buddha became enlightened, no one knew that's the case. Because the Buddha spent his life, his youth, being aware, keenly aware of the fact that he's suffering, everyone is suffering. Tại vì sao như vậy? Tại Đức Phật á, bỏ qua một cái tuổi trẻ của Ngài đó, lúc còn trẻ đó, đã biết là mình là khổ sở, biết là tất cả mọi người là khổ sở, mà không biết là cách nào mà giải quyết cái khổ sở đó được. He spent his youth in the midst of luxury. Mặc dù lúc tuổi trẻ sống trong cái xa hoa, sống trong cái sung sướng, mà sống trong sung sướng mà vẫn cảm thấy khổ sở. He lived in luxury. He lived in abundance. He lived in the midst of love. He's adored by his parents. Được cha mẹ mình thương yêu. He's adored by his followers, his slaves. Được những cái người mà đi hầu hạ nó rất là cung kính, rất là kính mến. Okay? And yet he's unhappy. Mà như vậy mà vẫn thấy khổ sở như thế. Okay? I know the Chiu Chao translation is skipping a lot of things because I say a lot more things as being translated. I realize that. And that's
disadvantage of my not being to speak Chiêu Châu language for you. Thầy biết là dịch ra cái tiếng Chiêu Châu đó, thầy nói 10, nó dịch con 1, 2 thôi, và nó mất rất nhiều cái lời dạy. Okay? I spend the time to explain it to all of you, and at least try harder to translate more extensively, because you're there not to rest, but to make sure you relay the message to the listener. So you see the Buddha, when he was younger, he's terribly unhealthy. Mặc dù Đức Phật sống lúc trẻ nó rất là khổ sở. That is why he looked and he couldn't find a way to put an end to suffering. Mặc dù biết mình khổ mà không biết cách nào để chấm dứt cái khổ đó hết. And that's why, based on the current the that time's tradition, the way to solve it, they tell each other, is to become a shramana, to cultivate. Và thời đó cái nhân loại chỉ biết rằng muốn hiểu cái khổ đó là phải xuất gia, phải làm người sa môn. Shramana is a person who abandons a home life and wanders around to cultivate. Thành từ xưa đó, cái sa môn là người mà ly gia các ái, mà người ta đi lang thang để mà tu, đường tu người ta như vậy thôi. And many of them did that. Rất nhiều người làm như vậy. And they could not put an end to their own suffering. Nhiều làm như vậy và cuộc đời, nhiều người rủ nhau mà làm như vậy, nhưng họ cũng không đoạn được cái khổ. They could not put an end to their suffering. So that's what the Buddha did. He also became a shramana and cultivated for several years. Đức Phật cũng vậy, trở thành sa môn và tu nhiều năm, including 6 years in Snow Mountain. Gồm có trong mấy năm đó có 6 năm trời ở Tuyết Sơn. Speaking of Snow Mountain where the weather is temperate and very cold, not hot like today in Rosemead, California. Nói về Tuyết Sơn thì chỗ đó là mát và lạnh, chứ không có nóng như ngày hôm nay ở Rosemead. Okay? And he cultivated for 6 years. Couldn't put an end to it either. Mặc dầu như vậy mà tu khổ hạnh 6 năm trời, da bọc xương. He all became skin and bones. And he still could not put an end to suffering. Mặc dầu như vậy mà cũng không thể nào liễu cái khổ như được. Think about it. That's how difficult it is. Quý vị thấy nó khó khăn như vậy đó. And now I tell you there's something called the 5 skandhas, and that's what you need to do. You need to resolve in order to put an end to all your suffering. Bây giờ nói cho quý vị biết á, Đức Phật xong thì khổ sở, biết khi mình hiểu được cái ngũ ấm như vậy, nói cái gì là cái ngũ ấm này, nó là cái ổ khóa, cái chìa khóa để mà nó mở cho sự giải thoát, mở cái cửa cho sự giải thoát. Cái vị không có quay khinh khỉnh, quay là chuyện quá tầm thường. And you have this attitude, so what's the big deal about it? This is humanity's attitude, by the way. Đây là cái thái độ của nhân loại, not just you. Okay? That's how a person like my transcriber feels about it. Now I won't mention the names because out of discretion. Quý vị thấy không? Một cái sự hiểu biết nó tuyệt vời như vậy đó. Muốn liễu cái khổ, you want to end suffering, you have to resolve the 5 skandhas. You have to see the 5 skandhas as empty. That is the key to ending suffering and attaining bliss. Thành ra cái chữ chính của cái muốn liễu khổ mới đắc lạc đó là phải thấy cái ngũ ấm mình là không.
What does it mean the five skandhas are empty? The five skandhas are empty meaning that you have to drop your attachments to the five skandhas. Đó. Ngũ ấm không, giai không nghĩa là quý vị phải xả bỏ tất cả những cái chấp trước về cái ngũ ấm. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? That's all. That's what Buddhism is about. Phật giáo như chừng nữa thôi thưa quý vị. This is why we recite the Heart Sutra. Day on ends. And so that one day we can put down the attachment to the five skandhas. Bởi vì chúng ta tụng cái tâm kinh này mỗi ngày. We love from people recite this every day, a few times. Mỗi ngày nó tụng mấy lần để mà trồng cái chủng tử, để mà xả bỏ cái chấp trước về cái ngũ ấm. And we recite it in order to plant the seeds to drop our attachments to the five skandhas. Yes? Master, first question of five skandhas over our life. Are we attached to them once we die? Let me repeat the question. I keep on forgetting to do that. The question is, clearly, all of us are attached to the five skandhas, very attached to the five skandhas while we are alive. Are we still attached after we die? Câu hỏi là rõ ràng là chúng ta đó là ai cũng chấp trước về cái ngũ ấm khi còn sống, nhưng điều sau khi mình chết đó, có chấp trước hay là không? What do you think? Bên trẻ? Yes? How do you know? Làm sao biết được? Cô bên trẻ cô trả lời đó, là bây giờ người nào có mật mã. Now everyone has a different code, different pseudonym, so that we protect your identity. Bây giờ mỗi người có một cái tên đặc biệt hết, để mà cái danh tiếng của việc nó không bị bêu xấu khi mà thầy nêu ra những cái lỗi lầm của quý vị. So that when I reveal your weakness and your flaws, you will not be embarrassed. No one knows. You just know it is the bên tre who has this particular flaw.อย่างcái cô bên tre có cái bệnh này. And then there is my transcriber who has a different kind of weakness, a different kind of illness. Còn cái người mà transcribe tiếng Việt là gì ha? Very smart, you see? Don't identify by answering directly. Nó rất là khôn ngoan. Để hỏi, để thầy gọi là mình nhử thì nó có trả lời, để nó lồ cái tiếng ra, để lần sau người ta nghe cái giọng cái người này chắc là giống như cái người mà biên soạn cho thầy đó. You see? Very smart woman. Too bad. Cái transcribe với tiếng Việt là gì ha? Yes? According to what I've read, people do have attachment to the five skandhas when they're in the intermediate state. Theo người ta nói, theo sách vở thì nói là cái ngũ ấm, cái trung ấm thân đó là vẫn còn chấp trước vào. He says according to Buddhist literature, the intermediate skandha body is a state where you go in after you die. You still have an attachment. That is correct, đó đúng. Why is that? Tại sao như vậy? Tại vì sau khi mình chết á, mình trở thành con quỷ. Trung âm thân chỉ là cái con quỷ thôi. Basically, the intermediate skandha body is a state where you go in after you die. Trung yên chân
Okay, it's called intermediate skanda body. Okay, that's what you become after you die. Khi mà quý vị chết á, quý vị trở thành con quỷ. Con quỷ nó có cái tên rất là đặc biệt, cái tên rất là dễ thương, trung ấm thân. This ghost here, after you die, you become a ghost. Then, in kindness to you, we call you, give you a very, very nice name, very, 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 very flowery name. Trung in sân. Sau khi quý vị chết, quý vị thành con quỷ. Rồi chúng tôi, cái Phật giáo mới rất là lịch sự mới gọi cái gì, gọi cái tên là trung ấm thân. Bởi vì thực ra, you're just a ghost. Ghosts are very attached to the body, the form skanda. Con quỷ, đặc biệt con quỷ là sao? Nó rất là chấp trước về cái thân của mình. Okay? And that's so the answer is yes. After you die, you become a ghost. You are very attached to, definitely you have heavier attachments than before even. Thành ra cái sự thật là sau khi quý vị qua đời đó, quý vị sẽ trở thành con quỷ. Mà con quỷ này thường nó có những chấp trước và nó còn nặng nề hơn lúc trước. Typically, the majority of us, the overwhelming majority of us, will become a ghost, which has even heavier attachments than before, and we were alive. Và cái sự thật là khi mà quý vị thành trung ấm thân ấy, là quý vị thường trở thành một cái thành con quỷ, và nó cái sự chấp trước của con quỷ này nó còn nặng nề hơn trước mình còn sống. Why is that? Tại sao như vậy? Why is that? Yes. Tại vì khi mình chết rồi á, những cái chủ nợ mình nó mới tới nó đòi. Because your worst enemies will be coming at you with full force. Và những cái người mà kẻ thù mình á, thực sự nó tới nó trả thù, lúc đó mình yếu nhất. That is when you are the weakest. Think about it. When you are at your weakest, that's when they come at you. For example, right now my transcriber is perfectly in control of her five skandhas, she thinks. Bây giờ cái cô mà sao chép cho thầy đó, cô tin tưởng rằng là cô dùng cái trí của cô để mà điều khiển được, tự chủ được cái ngũ ấm của mình. Để khi mà chết rồi đó, hoàn toàn nó khác hẳn, mình không còn cái tự chủ nữa. You see, after you die, you have zero control over the five skandhas. Why is that? Because your worst enemies will be coming at you with vengeance. Và những cái người kẻ thù không đổi trời chung của mình đó nó mới tới, nó làm thịt mình để cho mình đọa. In order to make us pay. Isn't that wonderful? It's something you can look forward to. Đây là một cái tương lai sáng lạng mà chúng ta ai cũng có thể hưởng thụ khi mà mình qua đời. Questions or comments? Yes. Mình có thể thiền, mình có thể tu hành khi mình làm quỷ không? Good question. Câu hỏi là rất là hay. Lúc mình thành cái trung ấm thân, I mean, especially when you're in that trung in sân, right, in the intimate skandha body. Nhất là khi mình thành cái trung ấm thân đó, mình có thể làm tu hành hay là mình có thể thiền được không? Can we? What do you think? Yes. Thiền thì không được. Why is that text? Why is it we cannot meditate? Tại sao vậy? You assuming you meditated before when you were alive, right? This is assuming that you meditate like Susan. She meditated before. She knows how to meditate. Cái này câu hỏi này là ám chỉ rằng là quý vị đã biết thiền, cái phương pháp thiền trước khi mà tu, right?
If so, the answer is you never meditated before, too late. No one will teach you. Là câu hỏi tính trả lời đầu tiên hết. Nếu trước giờ quý vị chưa bao giờ thiền á, like many of these people who too busy to make money, những người ta bận rộn quá. You go and work at the restaurant because they're too busy working. Mình tới cái nhà hàng để làm việc tại vì mình bận rộn quá. Thì mình có thì giờ để mà thiền thôi. Thì làm sao đó mà chết mình thiền kịp. So how can you possibly know what to do when how to meditate after you die? You see? Now you sit in a lecture and you complain, oh my God, I hurt so much. Ngồi đó nghe thầy giảng kinh mà cái chân nó đau quá. Okay, than phiền. You wait until after you die, the pain you experience will be much greater. Sau khi cái vị chết, cái khổ sở cái vị nó còn nặng nề hơn là cái đau chân bây giờ. Cái đau nó khổ sở hơn nhiều. Okay. So now, what about the people who can meditate, who knows how to meditate? Và còn những người biết thiền thì sao? Well, let's think about it. Let's talk about it. Những cái người biết thiền được. Let's say the people who can meditate now, who can sit less than 1 hour, with a lot of pain. Ví dụ cái người mà có thể ngồi dưới 1 tiếng đồng hồ mà chân nó còn đau. Okay. How long do you think you can meditate? Because when you become an intimate kind of body, there's nothing else to do. Okay? Cái gì giống như lúc mình làm trung ống thân đó. No, please don't cry. It's true. Cái này nó sự thật. You need to hear the truth. At least my version of the truth. Bây giờ cái vị ngồi mà chân nó đau, mắt nó chạy ròng ròng. You know, we force you to meditate, cross your legs, and now it hurts so much that you're crying, huh? You feel like crying and screaming. Giờ thầy bắt cái vị dụ cái vị ngồi thiền, chân nó đau quá, là muốn la hét rầm, khóc lóc lên. But after you die, sau khi cái vị chết, okay, you go into this intimate kind of body, cái vị trở thành cái trung âm thần, and you know what happened? It's like sitting in jail all day. Thì lúc đó giống như cái vị ngồi trong tù á cả ngày. Nothing else you can do. Okay? So you have plenty of time to meditate. Tại vì có rất nhiều thì giờ để mà thiền. But you can't even sit for an hour. How long do you think you can meditate? Nếu cái vị ngồi cũng được 1 tiếng đồng hồ mà nó đau rồi. Okay? Làm sao cái nghĩ cái vị ngồi thiền được bao lâu? See? It's best that you know how to sit cross-legged for a long time. Nên tốt nhất quý vị chịu khó mà tập ngồi chiếc già thì thiệt là lâu. Not impressed. I try. So after you die, remember, I told you so. Bây giờ nói không tin. Sau khi mà con chết thì con sẽ thấy cái ông Bệnh Hóa không có gạt con đâu. You think I tried to pull your legs today? Sweet revenge. Tiếng ở Tùng mà. Hả? Okay, yes. Con quỷ đâu có đau đâu. She feels, says, after you become a ghost, you die and you become that intimate kind of body. You suffer? Really? Ghosts don't suffer. Quỷ mà sao nó đau được? They're only thirsty and hungry. Nó đói và nó khát thôi. Ngồi trong tù đó, nó không có cho ăn, nó không cho uống. You sit here in the jail, they don't feed you, they don't give you water. You see, when you become a ghost, it's like sitting in a jail cell without any water and food. Quý vị thành con quỷ đó, trong âm thân đó, quý vị ngồi trong cái tù ngục đó, giống như là ngồi trong cái tù vậy mà không có nước, không có đồ ăn.
It's not like you have your own toilet like in American jail. Không giống như bên tù xứ Mỹ này, cái gì có cái cầu tư riêng quý vị. So that when you're hungry you can nhiều khi khát quá mình chạy nó uống nước nó đỡ khát. Không có đâu, it's not possible. There's no water. Okay? Absolutely no water. So what are you going to do? You suffer hunger and thirst. Cái gì chịu cực chịu khổ về cái đói và cái lạnh. And that's when the Buddhists are very, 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 very compassionate. Bởi vì cái Phật giáo chúng ta rất là từ bi. Tới vào chùa nhờ mấy thầy mấy cô cúng dường cho mà ăn mà uống. This is why the Buddhists are very compassionate. They go to the temple. They ask the temple to do ceremonies and feed them. That's how they help out during the 49 days. This is what Westerners don't know. Cái này người Tây phương không biết. Westerners don't know that. Okay? It's just amazing. Yes. So now a related question is that if you at home you feed it to the 49 days, are you increasing ghost presence in your home? Bây giờ mình ở nhà mình tự làm cái cúng đồ ăn cho lúc cho người chết. Xin lỗi. Thì như vậy nó có tụi âm giới nó có tới không? Of course they come. Đương nhiên nó tới rồi. Những cái đứa trong vùng đó, all the beings who are in that neighborhood will come. Những cái nhóm ở trong vùng đó nó sẽ tới nó ăn nó uống. Because the Dharma is to feed all those beings that area you're able to reach. Cái pháp cái vị giúp đỡ những cái người trong cái phạm vi mà quý vị có thể có cái khả năng giúp đỡ, người ta sẽ tới. So they come. Okay? Questions or comments? 是那些佛陀在讲的，没有亲人的朋友之后，那别人去拜他，也会把他招进来吗？复活的。别人是哪一位？没关系，谁都可以的。什么？The lone, the solitary ones, yes. Within the range, yeah. It's not that straightforward. Okay. But the idea is you have to say, I want to feed you. That's why they come. It's directed at the person, the being you try to help. And mỗi lần mình cúng như vậy là mình cúng cho hướng cho những người mình muốn giúp. Then that's how they receive help. Okay? Any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không? So if a lot of them come like that, would we be in trouble? Like will they make us sick? Những người tới mà nhiều như vậy, nhà mình âm khí nó nhiều hơn mà có thể làm mình cho bệnh không? It's possible, có thể.
Master Shihua says that after 3 p.m. or so, you should not clean should not cook. You should not do your dishes, because with all the noise and the thing of your knives and all your utensils, the hungry ghosts will come because they think it's food. They're looking for food. Okay. Tại vì buổi chiều như vậy, ngài Tuyên Hóa nói buổi chiều sau 3 giờ đó, cái vị mà rửa chén hoặc là nấu nướng đó, thì nó có những cái tiếng động đó nó làm cho tụi quỷ nó tới, tại nó đang kiếm đồ ăn. Thì giờ nó đang kiếm đồ ăn, nó nghe tiếng động nó chạy tới, xong mình cho nó ăn, nó ăn không được đó, nó giận, nó sẽ làm cái vị bệnh. And since they can't eat, they get upset and they attack you. They cause you trouble. Okay? Yes. So when you feed them, how long are they satiated? Do they get hungry immediately? It depends. Ăn tùy người. Okay. Tùy trường hợp. It depends on their karmic conditions. Depends on your power. It's a lot of factors. But the fate of the hungry ghosts is that they routinely suffer thirst and hunger. That's their existence. Okay. Cái người ngạ quỷ đó, cái nhóm hạ quỷ đó, họ cái nghiệp của họ là chịu đói, chịu khát, thành ra họ thường xuyên bị đói khát. Any other questions? So do you get the chance to meditate after you die? Thành cái vị có thể ngồi thiền được không? Very likely. Cái vị ngồi thiền nó khó lắm. Unless you receive help, trừ phi cái vị được giúp đỡ. Make sense? This is why the Buddhists have the 49-day Dharma. Bởi cái người Phật tử đó, bên nhóm Phật giáo chúng ta có pháp 49 ngày như vậy đó. Designed to help the deceased. Cái pháp 49 ngày là cái pháp đặc biệt để mà giúp đỡ những cái người mới qua đời. When they are at the most vulnerable, lúc mà họ khổ sở nhất đó. If for the majority of us, okay, we cannot handle the pain and suffering that we endure after we pass away. Đại đa số chúng ta đó, sau khi mà qua đời đó, không chịu đựng cái khổ, cái đói khát là sau khi chết, nó khổ dễ sợ. It's terrible. Okay? Okay. So while you're alive now, it's better, you better off cultivating. Thành cái việc còn sống, cố gắng mà tu đi để mà bớt cái chấp trước, cái ngủ ấm, so that you can reduce suffering to the attachment to the 5 skandhas. Okay. And then, but for the 2 vehicles, ngược lại, cái bên mà nhị thừa đó, there have experienced an emptiness of the self. Bên nhị thừa đó, người ta đã thấy được cái không của cái bản ngã. Okay. And now they become attached to that thing, the concept called emptiness, the empty self. Bây giờ họ chấp trước vào cái bản ngã nó không, cái quan điểm đó, họ chấp trước, they become attached to it. They said, the self is empty, I have no more suffering. Thì lúc đó cái bên nhị thừa đó, họ thấy được cái ngã nó không rồi, thì họ mới nói, cái ngã này không, tôi không còn khổ sở, tôi chỉ thấy sung sướng, I am blissful, I'm at peace. Tôi được an nhiên tự tại, tôi được an lạc. I am at peace, I am in bliss. Tôi được an lạc. Okay?
stuff itself. They are attached to that. Họ được cái cảnh giới đó, họ rất là chấp trước vào đó. It's all natural. Nó rất là tự nhiên. Think about it. Assuming you're suffering all your time, quý vị tưởng tượng như qua cuộc đời quý vị nếu quý vị trước giờ khổ sở, and suddenly you say it's no more suffering, it's only peace and bliss. Naturally you become attached to it. Tại quý vị nghĩ tưởng tượng như qua nếu cuộc đời mình đó, mà quá khổ sở đi, quá đau đớn đi, mà tới một đạt cái cảnh giới mình không còn khổ sở, mình chỉ thấy cái sung sướng, thấy an lạc không, thì làm sao mà không chấp trước được? You think is that easy to avoid being attached to it? You know, as a teacher for last several years, 7 năm trời nó thầy dạy, 7-8 năm thầy dạy rồi. Mỗi lần mà dạy một những cái người mình dạy thiền, dạy cái việc tu hành đó, the one thing that's very commonplace mà thầy để ý thấy nhiều người đó, có cái tội như vậy là tìm cái sướng, tìm cái an lạc của cái định. The people who learn from us, they have this one flaw. They tend to be attached to the peace and bliss. Because the peace and bliss gives them momentary reprieve from the suffering. Tại cái được cái an lạc đó, khiến cho họ đắc được cái giải thoát tạm thời, tạm bợ cho tất cả những cái khổ sở của họ. That's why they can't help but become attached to it. Bởi vì họ rất dễ mà chấp trước cái sự an lạc đó. So far so good. I've seen too many people, rất nhiều người bị như vậy. In particular, the third dhyanas are very attached to the peace and bliss. Nhất là cái nhóm, cái tụi mà tam thừa thiền đó, nó rất là đam mê cái an lạc của nó. Very attached to it. Alright? That's why we call them bicycle people. Bởi mình gọi là bicycle cổ. It's always fun to watch them how long while they're still in third dhyana. Watch them how they squirm and how they... Yes. Câu hỏi rất là giỏi. Làm sao mình thoát, mình không chấp trước cái đó? How do you not become attached to it? How? Yes. Cái cô nào nói là thầy mới nói đâu mà tất cả đi giả cái gì đâu mà chấp trước. This Mark Alex, she says, quotes, you just said it, everything is false, so why become attached to it? Yes? How can you avoid being attached to the peace and bliss? Làm sao mình tránh bị cái chấp trước cái an lạc đó bây giờ? How? Venerable Sienchu says, very easy. It's much better ahead. There's no need to stay here. Move on. Keep moving on. Thầy Trì thì nói rất là rõ ràng. Thầy nói là cái vị chỉ cần biết rằng là còn nhiều cái an lạc hơn nhiều. There's much more peace and bliss ahead. Okay? Nó còn nhiều, cứ tiếp tục đi nó còn sướng nữa. It's so simple. There's a lot more. Nó còn nhiều lắm. It's not just this. This is nothing. What you experience so far is not the maximum. Cái vị đang có an lạc, cái vị đang có bây giờ nó chưa phải là tột đỉnh. It's not the ultimate. Okay? And that's a very important point
for you to remember, rằng quý vị tu hành phải nhớ chuyện đó. Phải nhớ rằng là nó còn hơn rất nhiều nữa. There's a lot more ahead. Here's what happens to this two vehicle people. They will never talk that. Bên nhị thừa tội lắm, họ không được dạy như vậy. Rồi khi nghĩ rằng là tới đó là hết rồi. They're taught. That's it. That's the maximum. That's the ultimate. Bởi vì những người thầy nhị thừa đó không thể nào nói cái gì rằng nó còn hơn nữa. Phải nó còn hơn nữa là họ sẽ bỏ các thầy rồi đi kiếm chỗ khác hơn. This is why the Hinayana teachers cannot tell you that is more. Because if there's more, they don't know how to get there. The students will have to lead them. Okay? Then no one will support the temple. Làm sao mà ai mà cúng dường cho họ nữa bây giờ? Ai tới ủng hộ chùa họ bây giờ? And that's why you, Mahayana cultivators, thành những người tu mà đại thừa đó, you cannot be attached to your temple, attached to people supporting the temple. Nên là cái người đại thừa đó, tu đại thừa không được chấp trước vào cái chùa, không được chấp trước với người tới ủng hộ cho mình. They don't like it, they can leave. It's okay. Nếu họ không thích mình, nó bỏ đi không sao hết đâu. Okay? It's okay, it's no problem. Cái đại thừa nó khác tiểu thừa chừng đó thôi. Bỏ đi thầy không giận đâu. You leave the temple, I won't be offended. I will kill you later. But thầy sẽ trả thù sau này, kiếp sau thầy trả thù. Next lifetime I will have my revenge. But not right now. Why? Because I wait to see if you attain liberation. I say, see, remember? You liberated because I let you go. Thành thầy khôn lắm. Thầy khôn hơn cái vị nhiều. Thầy đợi cho người ta đi. Ta qua cái chùa khác giỏi hơn chùa mình. This person go to a temple that's better than our temple. They cultivate, they attain liberation. And I say, hey, remember me? I'm the one who let you go. Now you have to save me. Thầy đợi, thầy khuyến khích người ta bỏ qua cái chùa khác giỏi hơn để người ta tu. Người ta cái đắc giải thoát rồi thầy mới nói, con nhớ thầy không? Thầy là cái người mà không có cầm chân con lại khi mà con gọi bỏ chùa. Vì con phải cứu thầy chứ. See? Đời vậy con qua đi giải thoát được rồi thầy mừng cho con được giải thoát là đâu phải chuyện của thầy đâu. Hai bên thầy cũng lợi hết. You see, I say, what's so nice, what's so smart about it? I say, if you leave the temple, you attain liberation. You don't attain liberation. It's your problem. You attain liberation. It's thanks to me. I have part in it. Mà cái gì mà được ắt giải thoát là thầy có một phần trong sự giải thoát của quý vị. You see that? If you fail, I have nothing to do with. It's not my fault. Nếu quý vị thất bại á, là thầy không phải lỗi của thầy, mà quý vị thành công á là cái công của thầy. And on the other hand, if you succeed, then I'm the one who has part of your success. Bởi vậy mình để nó đi một cách thoải mái. That's why we let them go without a second thought. Như công đức mình vẫn tăng trưởng như thường. That's why even those people leave, we still get benefits from their cultivation. Nó tưởng nó thắng, rồi nó tưởng nó thắng. Khó mà thắng ông thầy này lắm con ơi. Any questions? Con thấy thầy dạy con không phải là tu không, mà dạy con làm thầy luôn nữa. See, I'm teaching you not only to cultivate, also how to teach. That's one. Questions? Yeah? You like it? Huh? Isn't it clever? Not impressed. Okay, so here's what happened. As a mortal, you attach to your peace and bliss in your samadhis. Ta nhắc cái gì lại. Lúc mà người phàm phu đó, thì cái việc quý vị rất tự nhiên là quý vị chấp vào cái an lạc của cái định của quý vị.
And this is why we train you to learn to let go. Thành bởi vì chúng tôi khuyến khích quý vị đừng có chấp những cái chuyện đó. Okay? By the way, what is the requirement for attaining more peace and bliss? Rồi thì nói một cái bí mật của vũ trụ này. I give you a little secret, okay, of this universe. Would you like to hear it? If you don't want to hear it, I'm going to tell you. Okay, I will not force myself upon you. You can go to the other bigger temple. Quý vị muốn biết bí mật, không muốn biết thầy không nói đâu. Cứ tới cái chùa lớn hơn, I can recommend you to many good temples. And come and ask them. Quý vị tới đó mà hỏi họ cũng được, không cần hỏi thầy. They also know. Okay, I think they know even better than I do. Họ cũng biết nhiều hơn thầy nữa. Okay. But if you force me, I would tell you. Nếu quý vị bắt ép thầy cũng nói một tí thôi. I'll tell you a little bit of what I know. Come on, really? You really want to know? Kỳ quá. Come on. You really want to know here. It's not like, you know, I'm telling you what I know so insignificant. Các thầy biết. Thank you. Okay, now you force me, I will tell you. You really sincere. You're so sincere, I have to tell you. Quý vị thành tâm thầy phải nói. So it's not like I'm forcing on you. Okay, what is the secret? This is the problem with my secret. Once you hear it, you won't be impressed. Cái sự thật của bí mật thầy không dám nói là tại vì quý vị nghe rồi, quý vị thấy nó chả có lời. You said, is that all? Quý vị nghe xong đó, trời ơi, cái chừng đó thôi hả? And you make a big deal out of it, you make a fuss out of it. Là thầy cứ rào lưu đón tới tùm lum tà la, cuối cùng nói một cái chuyện nó chả có gì ghê gớm vậy. You make such a fuss and this is a secret. Don't you dare be disappointed. Thầy mà cho cái vị bí mật này, cái vị không có được thất vọng nghe chưa? Promise me, raise your hand. Swear to me that you swear not to be disappointed. Huh? Okay, no, everyone is believe. Không ai tin thầy hết. Hey, Trung Quốc Quân,你听得懂吗？我相信他听不懂。cái bà này nghe bà không hiểu nè. Bà nhìn. What are you talking about? About me? Hả? Bởi oái âm như vậy. Nghe người Tàu kia lúc mà lúc phần cái lực mà phần dịch mà quan trọng nhất của một cái tiếng đầu tiên hết, nó bỏ nó đi. This is the most important part of the first hour. And her translator walked away. Look at her face. She's controlling her disappointment. Thất vọng, ê chề. Hả? Với sáng tụng. Okay. She says she won't be impressed. Since it's not impressive, she doesn't want to know. Okay? Okay. So we don't need to translate for her. Okay. What is the secret for you to attain more peace and bliss? Cái bí mật mà quý vị muốn, 这个秘密，你如果想要得到比较多安乐，这是有什么秘密？秘密的秘密。How? No, 不是离开。这个问题是，如果你想要得到比较多安乐，修行的时候bạn nhất định. Okay? See the comment. Already. Yes? So what's the thing? What is the secret for attaining more peace and bliss? There's one secret. Có một cái bí mật. What is it? In order to attain more bliss and peace and bliss than you have right now, you can experience right now. Bí mật là như vậy nè. Nếu như quý vị muốn được nhiều an lạc hơn bây giờ mình có này. Right now you experience certain amount of bliss. Nhưng bây giờ quý vị có được an lạc rồi, right? You have it right now. Right? Now, if you want to experience more,
how do you go about it? Muốn được an lạc hơn thì cần làm cái gì? Create virtues, create more virtues and blessings. Okay, tạo nhiều phước đức. Okay, yes. What else? Do not attach to this peace and bliss. Translate: it's not the time to rest. Huh? What? No, not quite. Let me explain that to you in terms that you understand. Okay? In order for you to have a greater chance to experience more peace and bliss, this is the immutable rule of thumb. Đây là cái điều kiện of all the levels, of tất cả mọi trình độ. What is the rule of thumb? Là cái gì? You have to not be afraid to experience more suffering when you cultivate. I told you. I give up. Ngài nói quý vị mà nếu mà muốn được an lạc hơn nữa trong lúc tu hành đó, đừng có sợ khổ sở hơn. What does it mean? You have to endure more suffering when you cultivate. Quý vị muốn an lạc hơn, lúc mà quý vị tu phải chịu đựng cái khổ sở hơn lúc trước. Okay. If you're not willing to do that, it's very hard for you to get the next level. Nếu quý vị mà không chịu, không dám chịu đựng khổ, chịu đựng sợ hơn lúc trước, lúc bây giờ đó, thì quý vị khó mà tiến bộ. Có những cái người nó nói tôi chỉ tới chỗ này tu tại nó sung sướng thôi á. Những cái loại hạng người đó nó đang thụt lùi. For example, there's someone who says, I go to this place, I cultivate, I feel so good. That person is regressing. Mà không biết, and yet he doesn't know. He is being manipulated by the temporary pleasure. Những cái hàng người đó nó bị cái thoải mái sung sướng tạm bợ đó mê hoặc mà không biết. Giống như là never mind. Okay? Questions or comments? Agree or disagree? It applies to all levels. Tất cả mọi trình độ. All levels. If you, some point in time, you say, that's enough. I don't want to endure any more of this, any more pain, suffering. That's it. You're done. The master will not teach you anymore. Từ một ngày nào đó, một quý vị nói là con tu hành mà cực khổ đủ rồi, con không muốn thêm nữa, là xong rồi đó. Thầy quý vị dạy quý vị cũng được. He says, go to somewhere. Nhưng thầy đó sẽ nói quý vị, con đi qua chỗ khác tu đi. Because if you no longer making progress.
You wasting your time. Nhưng thầy mà giỏi thì nói con đi qua chỗ thầy. Hoặc nó đi mình không giữ chân nó. Giữ làm cái gì? Đâu muốn hại nó đâu. Questions or comments? And that is one of the biggest problems in Hinayana practitioners. Bởi vậy, cái vấn đề đó là một cái vấn đề lớn lao nhất trên phía nhị thừa mà họ không biết, yet they don't know. All the Hinayana people I see out there, they have that attachment, and that it is so deeply buried underneath their psyche, they don't even know. Các vị biết không? Thầy thấy những cái người nhị thừa đó, họ tu đó, mình thấy đó, cái sự chấp trước về cái an lạc đó, cái sung sướng đó, nó rất là vi tế, họ không biết luôn nữa. Họ có chấp trước nữa. Thành khi mà họ đoạn được, họ liễu được cái ngã của họ còn cái chấp trước rất là vi tế, họ không thấy được luôn. So after they empty the ego, the self, they still have this very severe attachment to that peace and bliss, that fear of suffering that they don't even know. Rằng cái gì biết không? Bên nhị thừa đó, người ta đó có một cái chấp trước nó rất là sâu kín, rất là thầm kín ẩn, mà chính họ không biết nữa. Là họ không biết là họ rất chấp trước về cái an lạc. Họ không biết rằng họ sợ khổ. Có ai sợ khổ không? Anyone is afraid of suffering? See? You are Hinayana. Ai mà sợ khổ đó là tiểu thừa. At best, you are Hinayana. First of all, if you're afraid of suffering, cái việc còn sợ khổ, number one, most likely you are bicycle people. Thứ nhất là cái gì gọi là bicycle cố. Number two, at best, you are two vehicle. Thứ nhì là cái vị chỉ là nhị thừa thôi. So that you are what we classify as inferior. We don't call you a superior roots. Thành cái bên đại thừa chúng tôi đó, gọi cái vị là gọi là tiểu căn, hạ căn. Okay? Yes. So Master, you can still be afraid of pain, but still struggle to overcome it. Yeah, absolutely. Who's not afraid of pain? It's a good point. You see, now that comes from someone who wants to learn. This is the first test. The teacher says, are you afraid of pain and suffering? He says, yes. Cái đây là cái thử thách đầu tiên. Quý vị, thầy hỏi quý vị có sợ đau không? And your answer should be yes. Này, mấy em nhỏ nhập định luôn nữa này, cái con quỷ. Huh? The answer should be yes. Clearly it should be yes. So cultivation is you recognize the fact you're afraid of suffering. Cái tu là mình thấy là mình công nhận là mình sợ khổ. And you cultivate in order to overcome that fear. Cái tu là phải công nhận, mình biết, phải thấy cái chỗ sợ khổ của mình ở đâu, và mình tu để mình bớt cái sợ đó. That's why you practice the giving of fearlessness. Bởi vậy Đức Phật mới dạy quý vị phải tu cái bố thí vô ý. Vì hiểu chưa? Cái vô ý là các quý vị phải cần tu nếu quý vị muốn đạt tới trình độ cao. Tu nhị thừa nó không thấy được cái đó. Hiểu chưa? Hả? Hiền Tri, nhị thừa đâu có dạy được cái vô ý đâu, bố thí vô ý đâu. Tại vì ai cũng sợ cái khổ đó hết á.
thành mình cái đó rất thầm kín, ai cũng giấu ăn nó, tôi đâu có sợ gì đâu, tôi là chiến sĩ, I'm a warrior, I'm fearless. And yet deep inside, there inside of you is fear of suffering. And only the Buddhas in Mahayana recognizes and says, you should be practicing the giving of fearlessness. Và chính vì Đức Phật thấy được cái đó, nó rất là thầm kín trong quý vị. Thành Đức Phật phải dạy quý vị là phải bố thí, bên Đại Thừa phải bố thí vô úy. I just gave you another second secret, but no one is impressed. Thầy mới cho quý vị bí mật thứ nhì. Because I'm trying to make up for the first unimpressive secret. Do tại vì cho quý vị bí mật đầu tiên quý vị không coi thường đó. Thầy phải cho cái bí mật thứ nhì cũng coi thường nó luôn à. You still are unimpressed. I give up. Cái gì? Giác ngộ đó. Tu đó giác ngộ đó. Yes. You cultivate the hands and eyes of fearlessness. See, I disguise it so that they cannot tell which one. Huh? That's the one. Huh? Questions? Võ gia truyền của mình. So the answer is if you have no chance to practice liberation of life, thành trả lời quý vị mà không có phóng sanh được, because in Los Angeles they might give you a fine. Tại vì Los Angeles sẽ phạt quý vị nếu mà đi phóng sanh quá nhiều. Okay, they call it pollution. Okay, ngoài đó là không được, chính phủ không cho phép. To Buddhists. Okay, then you cultivate hands eye, same exact thing. Quý vị làm không có tiền mua gà, mua vịt để mà phóng sanh. You don't have money to buy fish and to buy the quails to liberate. Yeah, you see? Isn't that cool? Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? You see how many tools we have? Thấy cái việc của mình có đầy đủ cái đồ nghề không? This is why. Quý vị biết không? Vì vậy, quý vị mà học cái thủ nhãn là lên núi tu, nó đầy đủ cũng giống như mình, nó không thiếu thốn gì hết đó. That's why you learn the hands and eyes, you go to the mountain, you practice. You're not missing anything. You're practicing fearlessness, even if you don't liberate life. Là quý vị vẫn tu cái thủ nhãn mà lên núi mà tu thủ nhãn đó, là vẫn tu cái vô ý, bố thí vô ý như thường. Mặc dù mình không có mua gà mua vịt gì hết. Okay, you don't need money anymore. Okay, mình không cần tiền nữa. So many things. Isn't it cool? Yes. Thì họ tu như vậy thì họ thiếu thốn, họ tu không có đầy đủ. Còn nếu mình lên núi mình tu, mình cu là mình đầy đủ thì không có thiếu gì hết. Nó dễ sợ như vậy. This is the difference between the Hinayana people and us. The Hinayana people, they go to the mountain, they practice, they're missing out on many dharmas they cannot practice. We go to the mountain, we practice the hands and eyes, we complete. It's all complete. Mình không thiếu một cái pháp nào hết. Dễ sợ như vậy. Our practice is well-rounded. Cái pháp mình tu đó, nó đầy đặn hết, nó không thiếu một cái gì hết. It's lacking nothing. Oh, what? I expect this from you Westerners.
we're not worthy, we're not worthy. I would ask you, I just think that yin yang, they don't have mental. There's no way, they have no way of progressing. Thành họ lên núi họ tu mấy chục năm rồi. Họ bị kẹt. Mình lên núi mình tu mấy chục năm mình thành Phật. See, they go to the mountain to practice for 20 years, they get stuck. You go to the mountain and practice 20 years, they become enlightened. Still unimpressed? Damn it. Yes, sir. So Hinayana practitioners are real Buddhists. They shouldn't have really made the effort to bring them out of the places and stuff. Oh, yeah. It's just, it takes a lot longer than Mahayana. Tại cái sự khác biệt là sao? Nhị thừa với đại thừa, sao cái nhị thừa và đang giúp họ để mà giải thoát cái sự chấp trước của họ, nhưng điều nó chậm lắm, nó rất là chậm. It takes a long time. It takes us give them, you know, here, take it. You want it? You can have it. Chịu kiếp sau tới mày nhớ nợ tao. You see, you create conditions for them, and you have to wait for the conditions to ripen before you can help them. Nó mới nghe lời. Giờ nó chưa nghe lời, tôi bắt nó nợ. So what the way you do is, one of the ways you do is they don't listen. They're not willing to listen. So they're just like children. Give them what they want. And then in the future, then you collect. Okay? Cao ta nói chứ đâu có để nó gạt mình được. Tham mà. Tham này, cho mà lấy đó. Tiếp sau ta đòi xong là lấy tiền lời luôn nữa. Bởi vì mấy cái đứa mà tiểu thừa nó tới, nó như Tích Lan nó tới, nó đòi nó thiếu tiền thầy. So that's say the Sri Lankans come and owe me money. I'm not hurt, you know. Eventually you pay me back with interest, you know. Tụi nó rung đùi, nó khói, nó cái tụi đại thừa nó dốt dễ sợ. Yes. Không, nó vẫn có phước như này, không phải âm phước. Có phước như thường. Okay. Anything else? Thành ra cái việc nhìn những cái đứa đó mà nó sợ đau, nó sợ nó ham sướng, là cái đứa đó là căn cơ cho nó chỉ là tiểu thừa thôi, dạy nó chưa được. So in other words, as a teacher, you see these people are attached, who are afraid of pain and are attached to pleasure, to bliss. Their highest level is only Hinayana. So you take your time. It's no rush. Okay? Questions? Okay. And then not only the teaching here in the Heart Sutra is only for both the ordinary people and the two vehicles. There's also a set of bodhisattvas who are more advanced than the arhats. Rồi có một cái nhóm thứ ba, trong tâm kinh này á, là dạy cái pháp này, dạy cho cái nhóm thứ ba là cái nhóm mà Bồ Tát đó chưa giác ngộ, trên đường giác ngộ thì chưa giác ngộ. These bodhisattvas are not enlightened yet. Okay, so this is encouragement.
encouragement to them to keep pressing forward. Thành ra nhóm Bồ Tát này mặc dầu không có chấp trước nặng nề như bên nhị thừa, nhưng đều phải khuyến khích cho họ để cho họ tiếp tục tinh tấn hơn một tí. So these bodhisattvas are not as attached to the Hinayana, the two vehicles, but they're lazy. Tụi nó lười. It's not that they don't understand. They understand. They know it's a much bigger things ahead. Cái nhóm Bồ Tát này á, nó không phải nó dốt. They're not stupid at all. They're just lazy. Nó lười dễ sợ. Tell them, teach them, hands and eyes. Say, oh yeah, so what's the big deal? Dạy nó thủ nhãn. Vậy hả? Sao nó nhiều quá? It's too complicated. Oh well. No. Boring. Yes. Any questions? So you see, the answer to her question were how do you avoid? You plant the seed for you to know two things. And trả lời tóm tắt lại cái câu hỏi làm sao mà tránh kẹt vào cái chấp vào cái an lạc đó. Number one, you need to be reminded constantly that there's much better ahead. Đầu tiên hết, người thầy phải dạy cho quý vị, nhắc cho quý vị biết rằng còn có nhiều cái hay hơn nhiều. Okay? And number two, you cannot be afraid. If you want to get ahead, you have to learn to face your fear and your laziness. Và quý vị muốn tiến tới thì quý vị phải chịu khó nhìn tới cái sợ đau của mình và cái lười của mình. I'm sure you have no such problem. Thì chắc chắn đệ tử của thầy không có ai có vấn đề như vậy hết. Why are you smiling? Tại sao quý vị cười? You don't have that problem, right? My rule disciples, những cái người mà đệ tử họ đời tập nhập của thầy đó. 没有这种的问题，对不对？我的入的弟子没有这种的问题。Yes, sir. So, part of the permission meant to be the main goal to overcome fear. Yes, that's one way. Yeah. Dùng cái ba la mật để mà tu, pháp ba la mật để mà tu, để mà chế phục cái sợ của mình. So you use the paramita to overcome the fear. I said that's correct, but it's too general. Thì cái đó nó quá tổng quát đi. I am a lot more specific. Đối với thầy nó còn chính xác hơn một tí, đích xác một tí là mình đừng sợ cái đau. Do not be afraid of the pain. Do not be afraid of taking a loss. Đừng có sợ bị lỗ, bị thiệt thòi. I know many of you, say, I don't know. It sounds like it's a loss to me. Okay? Tu mà cứ sợ thiệt thòi. You cultivate, and it seems like, oh my God, it's a loss. A loss of your time. Bây giờ thiệt thòi, tốn thì giờ. Anyone had that problem? You afraid that you lose your time. You afraid to lose face. Cái gì sợ là lose time. It's a big loss, isn't it? Your time is limited. Mất tốn thì giờ là một cái chuyện lớn lao, rất tổn thất rất lớn lao, đúng không? You afraid to lose time, right? I don't have time. Everyone says. Ai nói tôi không có thì giờ, right? Number two, you afraid to lose face. Cái gì cái bị sợ mất mặt. Sounds familiar? No, we don't have that problem. None of you have that problem. Không ai có vấn đề này hết. Okay? You afraid to lose? What? What else are you afraid of to lose when you cultivate? Lúc quý vị tu cái gì còn sợ cái gì nữa? Sợ mất cái gì? Tell me. What? I can't hear you. Sleep. You afraid to lose sleep? Sợ mất ngủ. You don't get up until 7 or 8 in the morning. 7-8 giờ sáng là quá. It's too early. 7-8 giờ sáng mới dậy là quá sớm đi. Okay?
And when we tell you to get up at 3 in the morning, you say that's insane. Còn nói về thức dậy 3 giờ sáng vậy, cái đó là điên hay sao vậy? Ủa thầy tưởng thầy điên hay sao vậy? Okay, what else are you afraid of? Tell me. You tell me. Cái gì còn sợ gì nữa? Master, someone says. Sợ thầy. That's not true. Cái này hoàn toàn không đúng. It's totally untrue. Okay? What else are you afraid of? Còn sợ gì nữa? Come on. Pain. Right? So down. Okay? What else are you afraid of? Come on. What are you afraid of? Sợ vợ. She says afraid of your wife. Oh, that's not that's a wisdom. Cái đó gọi là có trí huệ. It doesn't count. Cái đó. Sợ vợ, cái vợ là khôn chứ không phải là the ones who are afraid of the wives are smart. Oh, so I didn't hear it right. She says afraid of getting tired. Sợ mệt. Okay, that's 6. So the wife doesn't matter. Vợ không có tính. Okay, well, what else are you afraid of? Come on. Freedom, mất tự do. Now we have to ask for permission to do everything. Muốn làm gì phải xin phép thầy. Okay? What else are you afraid of? Con sợ gì nữa? Come on. Huh? Come on. It's so obvious. Sợ gì nữa? Nói thầy coi. Yes. Afraid of comfort? No, you're not afraid of comfort. Losing comfort. Mất cái thoải mái. That's a big one. Sợ mất thoải mái. You're afraid of losing your comfort. Okay? What else are you afraid of? Number 9. Number 9 is what? Not getting the food you want. Ăn không đủ, ăn không ngon. Not getting the food you want. Đồ ăn nó không được ngon theo ý mình. What else are you afraid of? That's number 10. Number 10 is what? I'm still fishing. I haven't heard it yet. Since when are you afraid of sex? Not getting enough love. Can we put it in a more PG way? Sợ không được thương. Okay? What else are you afraid of? Number 11. I'm still fishing. It's so obvious. It's amazing how you guys don't see it. Đối với thầy nó rõ ràng mà không ai thấy được cái đó nữa. What else? There's one glaring omission. Có một cái nó rõ ràng dễ sợ. What else? Come on. Give up? What? Lose money. Lose your money. That's why in Vietnamese we call it's a temple property. Bởi Việt Nam có cái câu là của chùa. So that we entice you to come here and so that you're not afraid. Là Việt Nam có mình nói là của chùa gì vậy nữa. Việt Nam mình có trí huệ chứ sợ, mấy thầy Việt Nam có trí huệ chứ sợ. The Vietnamese is very wise. They said, oh, this is temple property, meaning it's free. Của chùa. Tha hồ mà xài. Yeah? Okay? Not impressed. So anyway, the third group of the people that we need to teach in the saying the 5 skandhas are empty. Cái nhóm thứ ba mà muốn dạy là cái bỏ chấp trước cho cái ngũ uẩn đó is actually bodhisattva. To tell you how pervasive it is. Quý vị thấy đó, nó nhiều như vậy.
Bodhisattvas are lazy. They don't know that. It's a very subtle attachment. Cái Bồ Tát đó, lười, mà cái loại chấp trước cái lười này nó rất là vi tế, họ không thấy. I'm a Bodhisattva already. What do you want? I'm better than you. I'm better than everyone. What's the hurry? Yes. Master, do you mean that someone like a bodhisattva at that level forgets that they have to keep practicing also? At all levels. Especially like Xu Yun, for example. He's very attached. It's very hard for him to make progress. Và những ngài Hư Vân đó, một cái đại Bồ Tát đó, tới trình độ đó vẫn bị kẹt như thường. Dễ sợ như vậy. This is what's fascinating. I'm revealing all these Buddhist secrets to you because I know I'm destroying my transcribers' deep respect for Buddhism. Okay? But even like the patriarchs, they have these subtle attachments too. That's why they become patriarchs. Because being a patriarch forces them to address that problem. They cannot afford to be lazy anymore. There's work to do. There's a lot of work to do. Isn't it fascinating? That's why the teacher says, why don't you become a patriarch? Make a vow to become a patriarch. Thành tức cười lắm, đại thừa mà tức cười lắm. Ông thầy mới thấy được, nói thôi bây giờ con phát cái nguyện làm tổ sư đi con. Ông thầy nói thì mình làm sao mà tổ sư. Ông thầy thấy nhắc con nhớ, mày là tổ sư không được nhát nghe chưa, không được lười. Đó là nhỏ không sao hết. Cái này cái vị thế của cái lười là phiền dễ sợ. Thành năng ngài Phổ Hiền nó không được lười như vậy đó. Không được lười. Ví dụ cái tưởng đâu chứ cái này là chỉ dạy cho tà gia không, là xuất gia đó. Quý vị không được lười. Nói Hư Vân đó, không được lười, nó cố gắng thôi. Nhắm mắt cái khoai. Mở mắt mới thấy đường mà đi. You see, this is why at the end of the day we recite the Pu Xian Pu Sa, the universal worthy exhortation. We recite That's for everyone. Cái lúc mà tối mà trước khi mình chấm dứt mình tụng cái lời dạy của ngài Phổ Hiền như vậy. Cái đại thừa mình tuyệt vời lắm. This is Mahayana teaching, so wonderful, so profound. Quý vị đọc cái đời nó có hiểu ý nghĩa của nó không? Tại vì có từng cái trình độ ta nghe, ta phải nhớ. The reason we recite it every day because for all of us at all levels we remind ourselves there's work to be done. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Don't be lazy. Đừng có lười. Don't say that I don't want any more of this bliss and bliss. Đừng có nghe mấy bà già mà nói là tôi không muốn thêm an lạc nữa. When you were gone, someone next to you declared to me she wants no more peace and bliss. That's laziness. That's Thái Lan đua. Okay, any question? Ai thắc mắc gì không?
You know, we've been on this slide for over a month now. Ở trong cái tấm này hơn cả tháng rồi. Okay, we're moving on, huh? Shall we move on? Make progress a little bit. Cannot be lazy. Không thể lười quá. We should move to the next slide. Okay. 118. There's an anecdote. Có cái kể câu chuyện cho quý vị nghe. Okay. There is a anecdote about cultivating the five skandhas. Có một câu chuyện kể câu chuyện nghe về cái tu cái ngũ ấm. Okay. There is a layman called Bahia Darusiriya. Có một cái ông tại gia đó. Okay. He was shipwrecked and he is the only survivor and he washed ashore. Ông đã đi tàu mà bị tàu đắm và tất cả mọi người chết đuối hết, chúng mình ông được thoát, được bơi về bờ. And so he went to shore and he wore twigs and trees and bark. Rồi tới lên đất liền đó mà không có gì nữa, thành ra phải đội mang khố, đội cố đó. So he had to look for twigs and barks of old tree barks and wrap around his body. Okay, nghèo. That's how poor he was. And because he's wearing twigs and trees and barks, tại vì mặc áo nó khổ hành như vậy đó, the people were so impressed. They rushed to offer him food, thinking he's an arhat. Thì cái người thành phố đó thấy ông này mới tưởng ông này là A-la-hán. Tại sao? Ăn mặc khổ hạnh như vậy, thành tới lực cúng dường. Okay. And he himself then also began to believe that he's an arhat himself. Thì ông đó cũng tưởng nếu mà người nghĩ như vậy chắc mình thiệt sự mình A-la-hán rồi, mình đắc giải thoát rồi. Now it happened that an old cultivator from his past, may cho ông có một cái người quen ông từ xưa rồi, who's now an arhat, bây giờ đã đắc A-la-hán quả rồi. Came to him and said, tự nói cho ông biết, nói là ông không phải A-la-hán đâu, mà cũng không có trên con đường tu A-la-hán tí nào. He says that you are not an arhat, nor are you cultivating the path of arhatship. Okay? This is tremendous blessings. Cái này là phước báo lắm. For someone to come and tell you so. Tôi nói cái việc cái đó là chuyện quý dễ sợ lắm. Okay? Slide number 2, 119. Tấm tiếp. And so layman was very distressed and asked, because tại vì người A-la-hán đó không có lộ diện ra, nói cái âm thanh thôi. See the arhat relay the message to him anonymously. You only hear a voice. So that's why this layman thought it was some kind of deity coming to teach him. Thành cái mà dùng cái thần thông nó âm thanh để cho cái người tài gia này nghe như vậy. Thì người tài gia này tưởng là con nghe không trung nói như vậy, tưởng đây là một cái người thiên thần tới dạy cho mình. Thought it was a deity. So I asked, deity, are there arhats in the world who can teach me? Mới hỏi là này ông thần, có ai làm A-la-hán có thể dạy tôi trong thế gian này không? Questions or comments? Ai ý kiến thắc mắc gì không? Which makes you wonder, why is it people want to learn Buddhism and they go for the famous teachers or the teachers the friends refer them to? Instead of asking, are there people, teachers who have attained liberation who can teach me how to be liberated? Thành thầy cái thắc mắc, đọc cái chuyện tới đây thầy thắc mắc. Nhiều người ta đi tu tại vì bạn bè giới thiệu ông thầy, hoặc là nghe ông thầy đó nổi tiếng mà tới mà tu, chứ không ai nói là tìm ông thầy mà đã đắc giải thoát để dẫn đường mình đi tới con đường tới cái chỗ giải thoát. So you can tell that this layman here is very, very blessed. Quý vị thấy cái người tại gia này rất là có phước. Agree or disagree?
He says, someone who knows the way, I better learn from that person. Muốn giải thoát phải tìm cái người mà biết đường đi giải thoát. Con đâu phải học bất cứ ai đâu. This is very American. Okay? You see, when we want to make a fortune, ai muốn đi học mà làm giàu á, we want to go to great teachers, to great colleges, universities. Okay? Muốn đi học á, muốn giàu thì tới mấy cái đại học rất giỏi để mà học để làm giàu. And you want to be a singer, people go and learn from the best singer, best performer. Muốn học, muốn hát cho hay thì kiếm người đó. But when you attain liberation, let's go to the temple and close home. Còn ngược lại mà muốn đắc giải thoát thì tới cái chùa mình gần nhà cho nó tiện. So that, you know, we go to Vietnamese temple, Bosa. Chúng tôi tới Bosa để mà giảng kinh. Okay, to speak Dharma. It's 45 minutes each way for us. Mỗi lần lái như vậy, một chiều đi 45 phút. That is without traffic. And then when people say, "Oh, I love your Dharma so much," but then they won't come to the temple and learn because it's too far away. Rồi mấy người Việt Nam ta nói, con thích nghe pháp thầy dễ sợ lắm. Nhưng đều không có tới. Tại sao? Nó xa quá, 45 phút nó xa quá đi. Đủ đi. We have to come to them. They won't come to us. Mình phải tới nhà họ, chứ họ không tới chùa mình. I have to come to their homes. Okay? Chứ họ cái tới chùa mình nó xa quá. Come to my temple, it's too far away. And they're not willing to give me a temple in Bosa either. Họ không chịu cúng như thầy cái chùa. Why is that? They're afraid to lose money. Remember? Tại vì sợ mất tiền. Okay? All right. But that's the story of my life. Đó là cái khổ tâm của thầy. Okay, so this guy says, so the Arhat says, appearing to be dated, yes, in Shravasti, there is a honored one who is the Arhat Arhat. Thì cái vị A-la-hán đó mới nói trong không trung trả lời rằng ở cái thành Tỳ Sa La Vệ, Xá Vệ đó, có Tỳ La, Tỳ Xá Vệ đó, có một cái ông A-la-hán của A-la-hán tên là Đức Thế Tôn. You see, it gets more precise and how come this person is more blessed. Quý vị thấy cái người tại gia người ta phước dễ sợ. Not only is he looking for an art, he's looking for a teacher of arhats. Khiếp không? Phước quý như vậy đó. Là không phải chỉ kiếm một người A-la-hán không, mà kiếm một người thầy của A-la-hán. Dễ sợ không? Because the arhats do not necessarily know how to teach you how to become an arhat. Tại vì cái người A-la-hán chỉ chắc biết cách để mà dạy cái việc trở thành A-la-hán. It's best to find a person who trained arhats already. Còn tốt hơn cái phước là quý vị kiếm cho người đã từng đào tạo A-la-hán tới đó mà tu. Okay? So now this layman immediately went to Travesty in one night. Người đó, cái người tại gia này, lập tức bỏ hết tất cả, đi lặn lội đường xa tới một ngày tới được cái thành Xá Vệ. You see, so far you see how the structure of this person here, how blessed this person is. Quý vị thấy không? Cái câu chuyện cho quý vị thấy cái người này phước báo người ta cao dễ sợ lắm. Don't waste time, không phí thời giờ. They don't say, well, I don't know. Let me think about it. Okay? So he entered the city and the Buddha happened to be begging for food. Thì lúc mà tới thành Xá Vệ thì lúc đó Đức Phật đã đi ra ngoài đi khất thực. Tấm 120.
So this layman here, Darusiriya, went to ask the monk to see the Buddha. Cái ông là tại gia này tới xin ra mắt Đức Phật. And the people there, temple, very nice. They say, you come such a long way, why don't you rest a little bit and then you wait. He should be back shortly. Thì người ở chùa đó rất là tử tế. Họ nói thôi ông từ xa tới ông tắm rửa cái đi. Rồi ăn uống tí, nghỉ tí. Rồi Đức Phật đang đi khất thực. Khoảng chừng nửa tiếng nữa Ngài sẽ trở về. He'll be back within half an hour to an hour. You should bathe yourself. Tắm rửa sạch sẽ tí, right? But he says, oh no, I don't know when the teacher dies or I might die, okay? I'm in a hurry and I never stop and I never sat down to rest anywhere. So after I'm done with the teacher, I can rest. Ông này ông nói không được. Tôi đi tới đây, trong đường đi tôi không nghỉ, tôi không có ngừng lại. Mà tại sao? Tại tôi sợ là chừng không biết ông thầy ông có thể chết hoặc tôi chết mà chưa học được. Thành ra sau khi tôi gặp ông thầy tôi mới chịu nghỉ. So far so good? Sounds familiar? Anyone has that kind of attitude? Ai có cái thái độ như vậy không? Okay, I rest my case. 21. Đời mạt Pháp có khác. This is why it's called Dharma ending age. And so the layman ran after the Buddha. And when he saw the Buddha, his body trembled because the Buddha's purport is so adored. Mình thấy cái ông tại gia này lập tức chạy rượt theo Đức Phật. Gặp Đức Phật mọi người nó run lên. Tại sao? Cái oai nghi Phật nó rất là trang nghiêm. Okay? And but he moved forward with his bold body, xích tới gần, cái lưng cong xuống, với cái lòng cực kỳ cung kính. So far so good. Yes or no? I lecture to Westerners. I'm no Buddha. Thầy không phải là Phật. Và lúc mà thầy giảng cho người Tây phương, they don't ever sit like this. They always Yeah, I have a question. Why you make us bend, cross our legs? Tại sao thầy bắt chúng tôi phải xếp bằng hoài vậy? I come here in the morning, I have to cross my legs. Now afternoon lecture, I still have to cross my legs. Sáng tới là thầy bắt tôi xếp bằng. Tới ngồi nghe kinh buổi chiều này, thầy cũng bắt ngồi tôi xếp bằng nữa. Chân tôi nó đau quá. My legs are hurting. And I tell them, 3 years, my friend. 2 to 3 years before they stop hurting. Thầy mới nói, những người tới nghe thầy giảng kinh đó, 2 năm, 3 năm chừng mới hết đau. If you can last 2 or 3 years, nếu cái gì dám tới được 2 3 năm liên tiếp sẽ biết. Okay? Now, that's the difference between people who are blessed and the people who are not blessed. Đó là sự khác biệt giữa người mà có phước và người không có phước. Okay? Why me? Sao thầy ơi, thầy sao mà thầy bắt con làm cái chuyện khó khăn không à? And so I asked, it's not your fault. It's Master Srinath's fault. Cái đó không phải lỗi của quý vị mà lỗi của Ngài Tiến Hóa. Because when I decided to teach, he could have sent me better qualified students. Low blow.
Who has the last laugh? Quý vị thấy không? Thầy đâu có trách Ngài Tiến Hóa đó. Thầy chỉ nói là khi mà thầy phát nguyện dạy học trò đó, ý như Ngài Tiến Hóa gửi mấy người giỏi một tí tới cho thầy đỡ khổ. Không có đâu. Because, why is that? Tại sao như vậy? I never complain. Thầy không bao giờ than phiền. Tại sao vậy? I'm not afraid of pain and suffering. No, am I lazy? Tại vì thầy không than phiền, tại thầy không sợ khổ, hoặc là thầy không có phải lười. If it takes longer to teach you, it's okay. Okay? Questions? So anyway, to this person here, he leaned forward and comes and no, tới đảnh lễ Phật, and hold him by, đảnh lễ xuống chụp cái chân là ngay. He bowed in front of the Buddha and grabbed his legs. He says, teach me the Dharma. Nói là dạy con đi. That's the only thing he wants. Chỉ muốn chừng đó thôi. Cực khổ chỉ muốn được dạy thôi. He endured all the suffering just to be taught. This is a time for self-reflection. Don't look at my face. Look at your navel. Lúc là quý vị tự kiểm điểm lấy, chứ không phải lúc mà nhìn mặt thầy, nhìn lỗ rốn mình á. Ngài ta woman. One of my students in the Pho-chi, this is what she does as soon as we sit down. She goes, mi tô phu, mi tô phu. Ngồi xuống, móc con tay vào lỗ rốn xong rồi, ai đó. Not that we recommend it. But that's Master Hsien Chu's disciple. Đây là đệ tử của thầy Hiền Trì. Okay, so he grabbed his ankle and said, teach me. Ông này hay vậy, chụp cái chân Phật. You know, this is very aggressive. You know? Rất là táo bạo. Chụp cái chân Phật nói, dạy tôi đi. Isn't it fascinating? Một mặt là sợ, ông thầy là oai nghi dễ sợ. Mặt khác là dạy tôi đi, tại sợ chết, sợ ông chết trước khi mình nghe. Nó phí đi, uổng cuộc đời mình. Because he's overcome his own fear that the Buddha might die, or he might die before he receives the teaching. You understand? Hiểu cái ý, cái tế nhị của cái câu chuyện. You see, understand the subtlety of the story. He's very respectful, but at the same time he said, there's more important things I need to accomplish. Mà giờ cung kính như sợ để mà hiểu, cái không bao giờ quên cái mục tiêu của mình. Con hiểu không? Tới mà rõ ràng, cũng học cái pháp. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, moving on. Tiếp tục. The Buddha says, go away. Phật đuổi đi. Says, bad time, boy. I'm hungry. Phật mới nói là con tới trật giờ rồi, tại vì thầy tao đang đói. See, Buddhas don't think he's attached to his body. Đừng có nghĩ cái này Đức Phật là vẫn chấp trước vào cái nhục thân mình. Không có. This is a test. Cái này là một cái thử thách. Hiểu không? You understand? It's a test to the bicycle person. And then the man says, I have passed through the round existence. Có nghĩa là con đã luân hồi quá lâu rồi. Ok? Con đã luân hồi quá lâu rồi. Mà có ăn đi nữa đó, con đã đã ăn được rồi, nhận được đồ ăn rồi, nhưng đừng biết lúc nào mình chết. Thành ra yêu cầu Đức Phật dạy con để mà đắc giải thoát. So he said, food is not that important. You know,
Getting out the wheel is important. Ý nghĩa là vậy. Ý nghĩa là đồ ăn nó không quan trọng. Thoát cái luân hồi mới là quan trọng. You get the drift, huh, woman? Food is not important. Getting out the wheel is more important. Vicky, you hear me? The Buddha says, no, I'm hungry. Bà không có cười, bà nói, không, tao đói mà, tao đang đói mà. Go away, boy. Go. And, but the Buddha, very compassionate. Đức Phật rất là từ bi. Says, these are all the nature of the Buddha. Đức Phật dạy người như vậy. Okay? He says, ông Phật biết đó là ông này thấy tao một cái là người sung sướng. He says, when he first saw me, got a glimpse of me, he's so happy. He's so enamored. Nhưng đều cái tâm nó đồng, nghe pháp chưa được. But his mind is agitated. Therefore, it's wrong time to teach him. Questions? Ai thắc mắc gì không? Là nó quá kích thích, tâm nó bị kích thích, làm sao nghe pháp được? Muốn nghe pháp cái tâm nó phải bình thản. If your mind is excited, you cannot listen to the Dharma. In other words, either you should be calm when you listen to Dharma, or listening to Dharma will calm you down. Có nghĩa là sao? Khi quý vị nghe pháp, tâm mình phải nó bình thản, nó bình yên. Nó ngược lại, nếu tâm mình không bình yên, nghe pháp nó sẽ tự động nó sẽ bình yên. Questions? Any questions? Quý vị thấy cái bài học nó nhiều, cái bài học, một cái câu chuyện nó có nhiều cái ngụ ý ở sau. This story here, so many subtleties. Cái bài học nó rất là tế nhị, mà quý vị phải chú ý mới học được, mới hiểu được cái ý nghĩa của những cái câu chuyện này. This is from the sutra, cái này trong kinh cái giảng đó. But Bahia would not hear any of it. He still wants to be taught the Dharma. Mặc dù như vậy, cái ông tài gia này nhất định là xin được dạy cho được. Okay? 124. Tấm 34. So the Buddha says, in that case, let me tell you, Đức Phật mới dạy, you should train yourself that in the seen, there will be merely what is seen. In the heard, will be merely what is heard. In the sense, will be merely what is sensed. In the cognized, will be merely what is cognized. Ai dạy rằng thấy chỉ là thấy thôi, nghe chỉ là nghe thôi, cảm xúc được là chỉ là cảm xúc được thôi, nhận được chỉ là nhận được thôi. That's what does it mean? Nghĩa là sao? It means that Bahia có nghĩa rằng thấy chỉ thấy nghĩa là sao? You when you are seen, whatever you see, you will not be with that. Khi mà trong cái vị thấy đó, you will not be with that. Trong cái thấy đó, đừng có với nó. When in what is heard, do not be with that. Nghe, đừng có với nó. Hiểu, đừng có với nó. If you understand, don't be with that. What does it mean? Nghĩa là sao? It means that you will be neither here nor. Nghĩa là quý vị không có ở đây, cũng không có
trong cái kiếp này, trong thế giới này cũng không có quá cái thế giới này, hoặc cũng không có ở giữa, đang đường đi giữa hai thế giới. You got it? Is it legible? Yes. Sorry. How's that? You're welcome. Okay, that's the end of my lecture. You can figure it out. Or you can come back next week and explain what it means. Or shall I continue? I have 3 more slides before I'm done. 2 more slides. I realize that it's been 2 hours already. Thầy biết bây giờ là tới 2 tiếng đồng hồ rồi. And you're probably tired and hot. Quý vị vừa mệt và vừa nóng nữa. Shall we come back next week and continue? Or should we finish it? Is this unanimous? You want me to finish it? Because I don't want to force it down your throat. Thầy không muốn ép quý vị. Finish it or next week? Who wants to go next week? Raise your hands. See, I use the laziness to force the issue. I could have asked who wants to finish this week and raise your hand. No, I said no. Okay, never mind. Okay, we finish it. Nghĩa là sao? Okay? Xiển chữ wants to take a step. Thầy Hiền Trì muốn nhận nghĩa cho quý vị nghe. Yes. Yes? Anyone else? You will not be with that. Quý vị không ở với nó. If you not be with that, then you won't be stuck in this world, in the future, or in between. Nếu quý vị không ở với nó, thì quý vị không kẹt ở kiếp này, không kẹt kiếp sau, và không kẹt ở giữa đứng chân. Okay? That's the end of suffering. Cái đó là cái liễu cái khổ. So the key is not to be with that. Cái quan trọng là không có với nó. What does it mean to be with it? With that? To be with that is what does it mean? Huh? To be with that có nghĩa là sao? No, it's not legible. How about this one? How about this one? No? No, you were better with the yellow. How about green? No? I don't see any color, any other color besides yellow. Huh? White is white already. Besides, it's sort of racist. That's funny. Cái này sao? It's slightly different. Okay. Well, that's all you get. Excellent. What does it mean? Nghĩa là sao? Đừng với nó. How can you be with that? Làm sao mình ở với nó? Because How can you be with that? Tại sao mình ở với nó?
Có nghĩa là muốn không nói, how can you will not deal with that? Mình không nói làm sao bây giờ? Là nó tới cũng được, nó không tới cũng được. If you not with that, it means that with or without, you're okay. Questions? You see, we are attached to either or. Mình chấp hoặc có hoặc không. You notice that? We are attached to either we have it or we don't have it. Quý vị để ý cho coi, cái chấp trước mình hoặc mình chấp có nó hoặc mình chấp không có nó. For example, what the attachment to have it? We have a car. Có chiếc xe. Right? What the attachment to not have it? Please don't remind me of my suffering. Cô nói là không có tiền, thầy nói đừng có nhắc thầy cái khổ sở của thầy. Okay? No, it's much more obvious than that. You give me a better example. Give me a better example. Cái mà có là cha hàng mà có chiếc xe, right? Especially in California, a car is important. You need to have a car, a nice car, right? What's an example not with not have it? What's an example? Huh? No. Come on. No. Come on. Give me. Come on. Don't make me suffer. Time is running out. Hết thì giờ rồi. Come on, hurry up. Lẹ lẹ lên tí. Come on. What is an example or not? I don't want you in my life. Rejection. Mình xua đuổi người ta, mình từ bỏ người ta, làm cái loại không có. Chấp trước cái không có. I don't like you, therefore you should be away. I don't want you to be with you. Mình ghét người ta, thành mình đuổi người ta, mình giết người ta. You don't like them, that's why you want to kill them. You want to chase them away. Especially demons. You kill demons. Remember? Nhớ không? Mình không thích người ta, thành mình đuổi nó đi, hoặc là mình rời người ta. Chẳng như mấy ma, gặp ma mình đòi giết. Right? Sounds familiar? The plus is that you grab onto it. And the negative is that you grab onto your hatred. Yeah? Cái này là tham, cái này là sân. Dễ sợ không? Isn't that wonderful? With is greed. Without is anger. And either or is stupidity. Và cái có cũng không có, mà cũng không có tham, không có giận, thì còn cái si của mình không kèm. If you want neither with or without, neither, that's called stupidity. I don't care for more peace and bliss. Dễ sợ không? Questions or comments? So what is left? What is left? Kim Điền ask. Thì còn cái gì vậy thầy? Nếu thầy không có cũng không, mà không có cũng có, không có cũng không, thì còn cái gì? What is left? Wisdom. Trí huệ. All that's left is wisdom. Yeah. Without greed, without anger, without stupidity, it's wisdom. If you have no greed, no anger, no stupidity, what is left? Wisdom.
Okay, moving on. Yes. Chị Hề là chị Hề giải thoát rồi. Giải thoát rồi mới gọi là chị Hề. So she says, what is this wisdom? Is that the wisdom that comes after you're liberated? When you liberated, what is it? You know when you're there. Nói không được, con tới con giải thoát con mới hiểu được cái giải thoát là cái gì. Không thể diễn tả được. Nó không có, cũng có không, cũng có giữa, không có, cũng không không nữa. Mới gọi là trí huệ. Mới gọi là giải thoát. Okay? It's not something that can be explained. Không thể nó mô tả được. I can tell you it feels very good. Nó rất là sung sướng. Cái gì? Chưa. Thì thứ đó mới đâu cái giải thoát nó có nhiều cái trình độ. So are you a Buddha before you liberate? No, liberation has many levels. Buddhism's liberation has many levels. Xin Phật giáo mà cái giải thoát nó có nhiều trình độ lắm. A-la-hán trình độ thấp nhất đầu tiên. Arhat is the lowest level of liberation. And it is higher and higher and higher and higher. Càng ngày nó càng cao lên. Okay? Questions or comments? And as soon as the layman heard it, he immediately certified the arhatship. Cái người tại gia này, Bahiya, nghe một cái, lập tức chứng đắc A-la-hán quả. And he later became the quickest to understand the Dharma. Sau này Đức Phật gọi ông Bahiya này là đệ nhất về hiểu pháp. He heard it, he got it. Lập tức chứng ngay lập tức. He's number one in understanding the Dharma, the speed. Lẹ nhất, hiểu pháp lẹ nhất, thấu đạt lẹ nhất. Yes? So, after, what do you do after you become enlightened? Sau khi cái vị đắc giải thoát, cái vị làm cái gì? Kim Điền, sắp cái gì vị giải thoát, cái gì làm gì Kim Điền? Không biết. I asked Kim Điền, what do you do after you become enlightened? She says, I don't know, I haven't been there yet. Hả? Xin cạo đầu. He asked to become a monk. Yes. I'm not there yet. Wait, be patient, woman. Tôi hỏi tại sao ông ma nó giết nó? Tôi rất đợi. Tôi nói tao don't có thì giờ. I'm running out of time. I don't have enough time. Let me finish my story. Okay. Isn't that funny? You know, lay people say, yeah, there's this family, the old woman says, Mom, don't live the home life, okay? Yeah, mấy cái người tại gia nó nói với bà già nó là mẹ đừng có xuất gia nghe mẹ. Why is that? No wisdom. Không có trí huệ gì hết. See that? So the Buddha said, have you a bow and rope? Có y bác chưa? Ông kia nói chưa. He said, well, go get a bow and rope. Thì đi lấy đi. So đi. And what the guy didn't realize is that the Buddha is just trying to get rid of him so that he can get some food. Lúc này quý vị không biết sự thật á, là Đức Phật á nói thôi con đi lấy y bát đi. Thiệt ra lúc đó Đức Phật đói bụng quá rồi. Nói thôi con đi chỗ khác để ta kiếm đồ ăn nữa. So he's hungry. The Chinese are totally unimpressed. Mấy đứa Tàu. And I was looking, a ghost killed him. Có một cái con quỷ nó giết. Okay? So why do Chinese people, did a ghost kill him? Tại sao con quỷ nó giết ông ấy? Huh? Why did the ghost kill him? Tại sao con quỷ nó giết ông á? 为什么？有一位就杀了他，为什么？Tại sao như vậy?
Why did the ghost kill him? That's the question. Có người hỏi tại sao ông quỷ nó giết? The answer is, trả lời sao? How do I know? You think I know everything? Quý vị tưởng gì thầy cũng biết hết hả? I don't know. So the answer is I don't know. Trả lời thầy không biết. Why do you need to know? Tại sao phải biết làm cái gì? It's irrelevant. Yes. What? Because it's what the sutra said. And I don't understand. That's why hoping someone can explain to me why the ghost killed him. Tại sao để trong cái kể nó làm gì? Thế là tại thầy không biết thầy mới kể. Nếu mà thầy biết thầy kể làm gì? Okay? Any questions? How do you answer that? Why did the ghost kill him? Tại sao con quỷ nó giết? Yes. Mấy người Tàu dở chứ. No. Ghosts are never jealous. Mấy con quỷ nó không bao giờ nó ghen tức hết á. Người phụ nữ mới ghen tức. Only women are jealous. Yeah. He said, better that maybe he can go to the pill. A ghost killed him. Isn't that a shame? Thấy nó tiếc quá. Isn't that a shame, huh? Who feels it's a shame? Ai thấy tiếc không? Raise your hand. Who feels it's a shame? Who feels it's not a shame? Ai thấy là không. So I have 1 to 1. Okay? Who feels it's not a shame? 1 to 2. Who feels not a shame nor a shame? Nó không ai hoặc không có không. Neither. You feel neither, right? You're all stupid. Tại sao vậy? Why? It's a test. You don't see it? You attach to an arhat. Quý vị chấp vào cái đứa A-la-hán. You are what the Buddha said, with arhats. The person who asks and the person who answers, all of you are with that. I rest my case. You get it or not? Nghe có hiểu không? Does anyone get my drift? Ta hiểu ý thầy không? Whether the arhat is killed, it's a with. Whether the arhat is not killed is a with, and the arhat is killed. That's without. Or in either case, you're still stuck. You got it? To prove that you are not an arhat. Cái chứng minh cho quý vị thấy quý vị phải là A-la-hán. Because you're choosing between, oh, it's an arhat, he should not be killed. This is an arhat, no, he should be killed. You're the demon. Cái người mà tốt thì nói ông này A-la-hán, không được giết ông. Người ma quỷ thì nói ông này là A-la-hán, mình phải giết nó. And the one who don't care, like Texas said, I don't care, but either way, you are greedy, angry, or stupid, you know arhat. Translate for Susan. You don't know how to translate this. This is my best. After 20 minutes past my closing time, and people don't care to translate. Khổ. And finally, he has a prayer among monks quick to learn the truth. Is Bahia. And he says,
The Dharma is neither little nor much. Đức Phật mới dạng nói là pháp nó không ít cũng không nhiều. Nói 1000 câu, 1000 verses. Có thể có nhiều câu nó không có ý nghĩa, is meaningless line. Chẳng thà một câu thôi á, mà có một cái mình được đắc giải thoát. It's better you hear one line and you attain liberation. And this is Mahayana. Đây là Đại Thừa. Mahayana is not about teaching you all the scriptures. Cái Đại Thừa mình tu không phải để quý vị học tất cả những kinh điển, những cái lý thuyết. We don't want to teach you all the principles, everything about Mahayana. Listen to me carefully. Nghe cho thầy rõ ràng. Listen to me carefully, please. The interest in Mahayana is not to teach you everything about Mahayana. Dạy Đại Thừa quý vị không phải là dạy hết tất cả. Because some of you are more inclined to practice chant. Nhiều người quý vị thích học thiền hơn. So we teach you chant. Some of you are more inclined to learn about Pure Land. Nhiều người thích tu tịnh độ, thì dạy người ta niệm Phật. Right? Some of you are more inclined for Tantra. So we teach you the 4 two hands and eyes. Có người thích mật tông, thì dạy quý vị thủ nhãn. You see that? Whatever it takes to bring you into liberation. It's not about teaching you everything. Không phải dạy hết tất cả. Okay? It's about bringing you that, teaching you that one thing right there that help you attain liberation. Thành ra cái đó dạy là dạy quý vị nghe cái đó để quý vị đắc được cái sự giải thoát. So sometimes we use chant, nhiều khi dạy thiền, nhiều khi dạy tịnh độ. Sometimes we teach you Pure Land. Sometimes we teach you Tantra, nhiều khi dạy mật tông. Okay? All those things are part of the teaching. So after you hear that one line, attaining liberation, previously doesn't matter anymore. Thành con đường đi đó là không quan trọng quý vị nhất thiết phải đi mật tông, thiền hoặc là tịnh độ. You don't necessarily have to go to Pure Land, chant or Tantra. It's that one line that will free you. Cái câu cuối cùng đó mà giúp quý vị đắc giải thoát mới là quan trọng. That's the most important one. You hear me? It's the last one that bring you to the Pure Land. That's the most important one. Cái bài học cuối cùng mà giúp quý vị đắc được vãng sanh đó mới là quan trọng. Is it clear? That's all I have for you today. Vậy là hết rồi đó. Okay? Any questions before we close? Có ai thắc mắc gì trước khi chúng ta ngừng lại? Yes, sir. Neither little nor much. Just the right amount. Actually, Mahayana are one-liners. Nên quý vị biết không, cái Đại Thừa mình dạy là một câu thôi. The great teachers, one line. Mấy thầy giỏi dạy một câu thôi. Ngài Tiến Hóa chỉ dạy thầy một câu thôi. My teacher only taught me one line. Ngài Tiến Hóa, Ngài gặp thầy, Ngài chỉ dạy thầy một câu thôi. When he met me, he says one line, that's it. And he's done. Dạy là xong. And I spent the next 10 years figuring out what he meant. Rồi 10 năm sau thầy bắt đầu mới hiểu. And I spent the next 10 years to try to execute what he meant. Rồi bỏ 10 năm nữa để mà có thử mình tu đó thì nó ra sao. Took me 10 years to understand what he meant. Took me another 10 years to experiment with it. And that will probably take me another 20 years before, I have a chance to really comprehend it. Thì chắc là cần 20 năm nữa mới hiểu được. Phải ý nghĩa đó là cái gì? Một câu thôi. One line. Questions? That's it. That's it for today. Let's do the translation. Hồi hướng công đức. Okay? All right. Thank you. 迷缘呢，就是讲这个因果循环报应不爽。
Being confused about conditions is to discuss the cycle of cause and effect, i.e., retribution will not fail. Change it. Okay, very good. Continue. 迷境呢，就知道啊，这个文章啊，或者这个典籍也是书啊，所有的一切就是经书之类。 Being confused about sutras, scriptures, is an attachment to articles and classical literature, i.e., books, all kinds of sutra books and such. 今天我和法师你这一个谈论呢，啊，这真可以呀、了然天人的大道。 From today's discussion with the Master, it really gave me a clearer understanding of the great Tao of heaven and human beings. Yeah, don't do Tao. Tao is there. Tao, it uses a D. Yeah. It's "天人这种关系，啊，于是乎就给这位法师造了一个齐桓寺。 The relationship between heaven and human beings. As a result, he built Qi Huan Temple for the Master. okay. Stop. 这齐桓 Okay. Questions, comments. You have no questions? Seriously? Back there. Master, so back to the slide Which slide? 19 and 20 is that if you were to teach other people not to kill, become vegetarian, or be filial to your parents, you don't have to be filial, then you already become filial and become vegetarian. So does that mean that I teach other people how to cultivate, I don't cultivate, and I'll become enlightened? Yeah, basically he's saying that if you teach other people to cultivate, you don't have to cultivate. That's what it sounds like to me as a Westerner, educated person. Huh? I think only if you're an emperor. Only if an emperor. Yeah. But I'm an emperor in my family. I But teach my he's family. talking to an emperor. I'm emperor in my family. I'm sorry, ma'am. You may not think so, but I'm an emperor in my family. In the Chinese, it says all commoners. 你教老百姓都孝顺父母。 Yeah. 老百姓。老百姓 is my family. No, it's not. No, you don't get it. There is a sphere influence. Emperor is big. I have an influence on my family. I think the number counts. The number of people counts from this context when I read it in Chinese. No, it doesn't. Your number is too small. 老百姓 is too small. It should be 千百姓, 万百姓, 一百姓. Yes, there's a question there in the back. No? Okay, no questions, no comments. 7. Oh, thank you, Master. The one part where it says about the focusing too much on causes and conditions, causes and effect, isn't that like the Pratyeka Buddha method of
reaching like Pragyata Buddhism to focus on cause and effect? Why is it not good? Yeah, it matters. What are you talking about, you sacrilegious person? Cause effect is a universal rule. How dare you question cause and effect? Yes, 4. Master, I sort of agree with Wenbo Shenxing. When Heng says it is a few people that he's going to affect, when the emperor says it, he's affecting his whole, the whole kingdom, all his people. When Master says it, you're affecting all your disciples. That's a lot of people. But when Heng says it, it's only a few people. So it doesn't have the same meaning. Go ahead, Master, so if Donald Trump tell you to cultivate, meaning that he's become enlightened? Okay, so the Chinese are disagreeing with the Vietnamese. Yes, what do the non-Asian think? 7. Thank you, Master. You know, when I hear do the best with what you have. And when they say that the emperor has awesome virtue, that it's the same type of thing you were saying before with the vows to save all living beings, that this is an instance in which you take on the mind of an emperor to make a great decision to help as many people as possible. And every person that you do help is an example of an awesome virtue. Okay. Makes sense to me. Anyone else has any problems? Yes, number 4. From Jane, 区名, 百姓 means 100 surnames. 老百姓区名 his people. Okay. Same thing. I stand my ground. He has his people. I have my own family. Okay. Anyone else? Diego, he says, I'm so tired. I have no energy. Can I just rest? Okay. Anyone else? No one is curious? Huh? Okay. Let's shelve it for... Yeah, 6? Master, I was wondering, does that mean that, let's say we have children and grandchildren and somehow we're able to influence them or help them in their practice, that then we receive blessings? Yeah, that's what the Gung Te Kai, Indian monk, was saying. You don't have to do it. You just have to put more emphasis on teaching others how to do it. Similarly, like I say, I'm too old, I'm too busy, so you do it. You become enlightened. Then I also become enlightened. That's my cultivation. No, you disagree, a Chinese person? A Taiwanese person? 5. I think that's taking too much liberty out of this context. He didn't say enlightened. He says he'll have great merit and virtues. You accuse me of taking liberties now? It's getting personal. Wait a minute. I'm just an emperor of my household, my temple. Can I just be an emperor of my temple? It's not taking liberties. He didn't mention the word enlightened in this context. It's cultivation. What's the point in cultivating? You're taking things literally. When we say cultivation, the Chinese say, you Chinese people say cultivation. What does it mean? To become enlightened. Yes, ma'am. I will speak for you. Yes, Master. You may disagree, but when we say xiu xing, the Chinese say xiu xing, cultivate,
It's for purpose, but it's implied. When they say cultivate, is to become enlightened. But the Chinese culture is very subtle. They're not as explicit as us. We are crude. They say, hey, what's cultivation? What for? I say, hey, don't you get it? Oh, you're not Chinese. Oh, by the way. So for the Americans, they say we cultivate to become enlightened. But for the Chinese language, cultivate means enlightened, to become enlightened. That's implied. Yes? So what he said is not unreasonable. Go ahead, Q&A. What a lively discussion. I discuss my own subjects. It's okay to disagree. It's okay not to agree. Yes, Q&A. Phật, thầy con không hiểu, có thể là cái lời chỉ dạy của vị tăng này quá cao siêu, hay là cũng có thể là lời dạy của ngài không có đúng theo con nghĩ. Nó có một trong hai trường hợp đó, nhưng mà thường thì mình phải làm thân giáo, là mình phải làm trước rồi mình nói sau, chứ mình nói cho thiên hạ làm mà mình không làm thì con thấy nó không có được suôn sẻ lắm. Amitabha, Master, I might not understand the teaching of this highly Sanghan. Maybe because his teaching is too superior, so that it might be right or wrong. So to me personally, I think that you have to 身教, like you personally cultivate first before you tell other people to do so. Yeah, cool technology. You can look at his eyes, his face when he's talking. Way in the back there. I only see like a shadow because the lights are so bright here from where I sit. But now I actually can see his eyes in his glasses. He has no hair. So how cool technology is. Okay, anyone else? It's so cool. Yes. He's right in a sense. Oh, now Diego is woke up. You're a bad role model for Ron. Fourth day, Ron can look, in 4 days I can lie down like him. Yes, go ahead, 3. Thank you, Master. I think, like for example, in my case that I'm cultivating right now, and my wife, she's taking care of all the things in the house. So I was thinking that she may have a lot of blessings because she's helping me be here. She won't be able to cultivate now, but she's planting the seeds for doing it in the future. So I think that's what happens with the emperor. He's helping all of his subjects. So he's planting the seeds that in a future life he will be able to really cultivate. Mm-hmm. Yes. Okay. Speaking like a smart politician. Anyone else? Isn't it interesting? It makes sense to me. Go ahead, Q&A. Con nghĩ cái lời khuyên của vị sư người Ấn này đó là nó không có chấp vào tướng. Bởi vì khi mà một ông vua mà dùng cái đức trị để cảm hóa muôn dân thì cái đó nó quan trọng hơn là cái chuyện ăn chay hay là ăn mặn. A Di Đà Phật. Amitabha, I think that the advice from this Indian monk is not to attach to the mark itself, because once you become a king, an emperor, you use your virtue to rule, and cảm hóa is to change, convert, transform 10,000 of your subjects
that is more important than for you to become vegetarian and not drinking wine. Okay, very good. Sounds good. Yeah, okay. You all make sense from your perspective. Okay, let's talk about, let's discuss it. Let me give you my 2 cents worth. Okay, he says, so the emperor heard of his cultivation, so he says, we could use someone, excuse me, of your wisdom here. So please come to the capital. And he went there. So kudos to the emperor for inviting a person of virtue to the capital to shed lights on his problems and provide new perspectives for the country. Okay, that's so important. And this is a great emperor. It's just something that should be encouraged, and it's not happening anymore. Okay, that's the advantage of having the emperor. So in a Chinese system where they have an emperor, and that's why they don't have to worry that much about re-election and or allegation of fraud and so forth. Okay, so there's a real advantage here that they have. That he has. So invited here to go to Nanjing, and he went there, emperor says, I have this burning question. I want to be vegetarian. Okay, but it's too complicated. It's not that simple. I cannot be vegetarian, so how do I become vegetarian? I can't. I try to be vegetarian, but I can't. And what happened is that this is what happens when you as a monk go to the emperor's office. Okay? You now have to talk to the emperor, and you have to give the emperor something that more suitable for him, for the emperor. So he says, you're not a commoner, so you're different. Okay? My point here is that, to me, from a purist perspective, this is compromising. Be careful now. He's going to unravel a little bit later. He's compromising himself. He says, I cultivate, but my cultivation is different from yours. Therefore, I excuse you from being vegetarian. I can be vegetarian, others can be vegetarian, but you can be excused. Okay? That is a compromise that usually occurs because you're under pressure. You're given all these honors, all the attention, the promise of support. You don't have to go back to the mountain anymore. And so it's tempting for you as a monk. Sangwok is laughing now. He says, okay? If you go to the, you go and there, this great things you can get. Warmth, food, water, sewage, toilets, nice bathrooms for us Americans, okay? Okay, insulation, a roof over your head. You don't have to walk in the rain anymore. And you don't have to go down to the river and fetch water anymore. You have running water. So you have different frame of perspectives all of a sudden. And therefore, you speak differently. And this is what he says. You are different. I understand. To me, this is sort of like parallel, the parallel worlds. Okay? I cultivate
Okay, we cultivate, but you don't have to. But your cultivation is different. Why does it have to be different? Are you kidding me? So you're exempt from the commoner's cultivation? So since when is Buddhism discriminatory? He says, I teach you differently from the next person. Because you're different, because you're better, because you are higher status. That's what you run the risk of making your Dharma look like. You have a Dharma that serves the emperor and make it more convenient for him when the commoners still have to suffer. That Dharma is fine. Okay? Okay? But it's not pure Mahayana. I doubt that Master Shua would say that. I doubt it very much. He's dead already, so I can't confirm it. Yes, 8. Xin Phật thầy, con không understand why the emperor cannot be vegetarian. I think. Well, it doesn't matter. The reason is that he says, I can't. It's too complicated. It's too very difficult for me. And the guy immediately says, I understand. I understand where you're coming from. Don't worry. You're exempt. And here's how you can be exempted. Sound like You don't need to know the details, but the point is that he's too quick at jumping to the rescue of the emperor. That's my problem. Yes, 4. From Brady, changing food habits to vegetarian is a method of achieving the greatest good to the greatest many. Come again? Changing food habits to vegetarian is a method of achieving the greatest good to the greatest many. Yes, true. Continue. From Zhihong, in Chinese, we also say 上行下效, which means what is done at the top, those below will follow suit. That is also how the awesome virtue is manifested, another way of teaching. Absolutely. Buddhism is to teach by example. You cannot say, you should be vegetarian, but I, as an emperor, don't have to be vegetarian because I have state duties. I need to drink with the other emperors. It's necessary for me to force a strong relationship with other emperors because I need to drink with them, I need to go hunting with them, I need to go eat meat with them, lobsters with them, steak and so forth. When you're not enlightened, like the emperor clearly wasn't, you cannot have exemptions like this. That's not the middle way. All of a sudden, the emperor, the Japanese emperor, for example, this is what happened in Japanese Buddhism. What happened is the monks came and taught them, and then or the Japanese monks came to China and learned a lot from a great Chinese teacher. They brought it back and said, I'm going to bring back this great teaching here to my country in Japan. He came back. Emperor called him and said, oh, wonderful, you back. Okay, and exactly what happened here. Same thing happened in Japan. He says, Buddhism is giving exemptions to the Japanese emperor. You don't have to be vegetarian. You can kill. And that's why the shogun would at night read the Buddha Sutra and in the morning and say, go kill. Because they're exempt. So now, Buddhism in Japan
serves the emperor, serves the royalty first, not the whole nation. Because they thinking that you serve the emperor, therefore you serve the nation. So there are double standards in Buddhism. It's no longer Buddhism, you have double standards for confused people. Confused people are confused people. Whether you're an emperor or not, you're still confused. Therefore, you must be taught how to remove your confusion. You don't, you will destroy Buddhism. That's what happened in Japan. Buddhism in Japan is personally weird. The double standards for confused people. The emperor's confused, but no, since you're emperor, therefore you exempt all these things, therefore you never become enlightened. If you never become enlightened, how are you going to be able to sponsor Buddhism in a proper way? If I allow a Chinese doctor who sponsors me to tell me what to do, or influence my actions, how can I cultivate? I'm asking you. It's a very fundamental question. If I need to answer to you. I need to answer someone who pays for my bills. That's bound to happen. Yes? This is why the Chinese Chan masters would not go to the capital city upon the emperor's invitation. They say, hey, it's not going to work for me. I can't teach you. You're looking for a Dharma from me to suit your needs as an emperor, not as a confused emperor. You see the angle here is that he's confused emperor. And this guy here is giving him exemptions for an enlightened emperor. You understand? You're an enlightened emperor, you don't have to be vegetarian. You can eat anything you want. I can't care less. But if you're confused and you want to become enlightened, become a better emperor, you better be vegetarian. Is it clear? That's why this kind of brand of Buddhism cannot go very far with the emperor, with the country. It didn't last. I don't have any writing or any things from this Gunther Kai, Indian guy. If he has it, I would throw it in a trash can myself. This kind of Buddhism serves the emperor's needs to help him remain confused. How can he be a better emperor if he is allowed to remain confused? This is not a popularity contest. It's not because we need to say something to make the president happy or the emperor happy or the party secretary happy, whatever, okay? It's about what we tell you to help you remove your confusion. That's our jobs. Not to perpetuate your confusion. Because this guy, the emperor, started with a good intention. He says, I want to remove my confusion. I feel that being vegetarian is a good thing for me to get started. Instead of encouraging it, he says, no, you can be exempted. That's what you say to emperors, to please them.
You're special, you're exempt from this. You're not as confused, you know? Your confusion will go away eventually. It's a sales pitch. This is what this guy is doing to the emperor. That's why the emperor, what? So happy, he says, I will build temples for you. I will sponsor a lot of monks and nuns. And the guy went away and said, see, I helped Buddhism become stronger in China. My mission accomplished. Better in the back. Mission accomplished. I built temples. I have monks and nuns studying Buddhism. Resounding success. Can the monks and nuns who depend on such money, such temples, become enlightened, you think? Have you thought about it? Huh? If this temple here, you came to do a chanchi, came about because I stole money from others, I cheated others, okay? In order for the big goal of helping humanity, helping build Buddhism, what are your chances of becoming enlightened if the foundation of your cultivation of this chanchi is based on corruption and thievery and delusion? The food you eat will be tainted. The water you drink. Okay? Yes, 6. Brady has here, surely you cannot be a confused emperor and really be enlightened, right, Master? Come again? Brady McBride has here on YouTube. Surely you cannot be a confused emperor and really be enlightened, right, Master? Of course not. I feel for this emperor. He started with good intentions. And this guy says, you know what, I have a way, I have an exemption for you. I would throw him out myself. I want no special treatment, you hear? I'm confused. Treat me like a confused person. That's why I ask. It's important because when you come to a temple, okay, you know different from this emperor here. He says, I want to be vegetarian. I want to open my wisdom. I want to cultivate, okay? And because you drive a nice car, and we notice it because you have cameras here in the parking lot. I say, oh, look at that. Who is that? It's Vicky, Lexus, SUV. Okay? So, treat her differently. You know, I remember I was at Blue Mountain Temple. Okay, that tiny, tiny temple over there is not even a temple, like 2 houses put together. About the size of 2 houses put together. And Gu Yin is there because Gu Yin was cooking for us. Okay, back then. It was good times back then. Now Gu Yin doesn't have time for us anymore. So I remember we were very poor and no one took us seriously. And because the relics came, and so I think it's a Vietnamese gentleman family came to our temple because they heard of the relics. So they asked, can we see the relics? Okay, and whatever. And then after they, were shown relics, okay, and they presented me with a check, okay, $1,500. Okay,
Immediately, he wrote a check, 1,000. Can I make a donation, Master? $1,500. I still remember it. It's a big check for me. And so my point here is that very rarely did I find a first-time visitor give me a check of $1,500. So immediately I said, what kind of car does he drive? So surely enough, it's a Mercedes S-Class. Five something, it's not even 4. So my point here is that they do things to expect special treatment. So what did I do? I took a check, I put it in my pocket, and it's only later I found out $1,500. I usually take a check and put it in my pocket, okay, to show, oh, thank you. Okay, I don't go like this. Because if I go in like this, I'd be, oh, thank you so much. Okay, so put it like that. And later, that's when I found out the amount. But he was disappointed. It showed in his face. I mean, he said like, is that all? Thank you, that's it? No tea? You're not going to talk to me? Seriously? I just spent $1,500 for nothing? You got my point? This guy expects special treatment, and the monk gave it to him immediately. That's why his Dharma didn't last very long. Because he's serving the elite. Yes, 3. Thank you, Master. So we can say that he climbed on conditions? Yes, exactly. That's what Master Shinhua said. Don't climb on conditions. You cultivate. When you're a monk, you better climb on conditions. Because I said, S-Class only? Come on, if you're rich, you come to my temple, at least drive a Bentley. Then I pay attention to you. No one yet. That's why I'm saying Bentley, okay? When the next guy drives a Bentley, I say, only a Bentley? Maybach, man. Anyway, so he says, the emperor wanted 5 priests vegetarian or eat meat, and then Gung Te Kai immediately says, I give you an exemption. You are the exception. Of course, you are the exception. I will exempt you from it. Here's the problem. This is why the virtuous Chan masters refuse to go to the capital city to see the emperor and talk to the emperor. Because you go there, you're bound to do this. If you didn't, the emperor would be offended. Like what happened to Bodhidharma. Emperor Wu of Liang dynasty didn't hear what he wanted from great master Bodhidharma. And that's why later on, Emperor Wu of the Liang dynasty fell and became a hungry ghost. His mistreatment of Bodhidharma precipitated it. So if you do it wrong, you push them down to fall. And if you do it right, they will be offended and then they will ostracize Buddhism. This is why you better off not getting near them. And see, clearly Gung Te Kai was not enlightened yet. That's why he climbed on conditions immediately. Is that clear?
So you understand the difference between you and Cung Tử Cải. Do you understand? You can be doing a Chan Chi for 20 years, like that Taiwanese monk I met. He says, I go to China for 20 years now, 8 months. Typically, I spend 8 months of the year in China doing the Chan Chi. But if you do that and you don't have the proper foundation, you can't get very far. This is why you should be so grateful. This is why every evening, morning ceremony, evening ceremony, what do we do? Say, do not climb on conditions. Because if you do, you may be practicing for 20 years, okay? But your doctor supporter calls, say, hey, and you climb on conditions, all your merit and virtues are gone. It takes people like Bodhidharma, like Master Shenhua, who decided to make personal sacrifices. Bodhidharma could have a huge series of temples throughout China and spread Buddhism very quickly. All he had to do is be nice to Emperor Wu of Liang dynasty. That's all it took. Why not? He could have done it, but he didn't. Why not? So that he could transmit it to the second Chinese patriarch, the pure Dharma, not a corrupted Dharma that has been contaminated by power, by money, by influence. Because that, whatever he transmitted to second patriarch, Hui Ge, is a pure Dharma. If he had the temples and he gave all those temples to Hui Ge and say, hey, listen, you're my successor and you have all these institutions, all these followers that you can build upon, okay? Chinese Buddhism would not be as strong, as great as it was. Now you understand why every morning, every evening, you recite, okay, what is it, the 3 principles? Huh? I forgot. You better not forget. Hey, retired spy, what are the 3 principles? You better remember. Mô Phật và Thầy. Mình Quảng Ngân muốn nói thì cũng hơi dài nữa. Giống cái ông sư này đó, ổng bây giờ kể về cái ông sư này, ổng ở Ấn Độ, ổng qua mà ổng nói chuyện tiếp xúc với cái ông vua Đế Thích này đó, là ổng cũng có một cái định lực. Rồi cái người ông vua này đó, ông vua Đế Thích này đó, thì ổng cũng có một cái nước của ổng, đó là cái quyền lực của ổng rất là mạnh. Mà ông vua này đó, ông sư này đó, thì ổng mới khuyên ông này, bây giờ ông á, làm tốt, làm cái gì đó là ông miễn phí hết. Là ông vua Đế Thích này, ông nghe ông cũng tung luận theo, thì ông cũng độ được một số người, chứ không phải là không đâu. Mà cái ông sư này đó, ông cũng độ được cái ông vua Đế Thích này nữa. Mà rồi đó còn muốn đi vô sâu thêm nữa đó, thì muốn lên tới đại thừa đó, thì cái đó là thầy để tùy theo cho ông tu thêm một cấp bậc nữa. Thì ngồi nghĩ thầy này, cái ông sư này đó, thì ông cũng có một cái định lực mà để ông độ cái ông vua Đế Thích này. Ông vua Đế Thích này đó là ông một cái nước đó, là ông cái quyền lực ông rất là mạnh, biết không? Ông muốn người ta sống là sống, muốn người ta chết là chết, muốn làm sao mà ông độ được cái ông này đó. Ông
khỏi ăn chay, ăn miễn phí rồi này kia, là cúng một cái tốt, cứu cho một cái đất nước này. Thì ông sư này ông cũng độ được cái ông vua Đế Thích này những cái giống ngày Hòa Thượng Tuyên Hóa vậy đó. Nói ông Bút đó, cha Bút đó, ông bây giờ muốn nghe lời tôi đó thì ông trong vòng 4 năm cái tiền lương này ông lãnh, mà ông có dám làm không? Ông Bút ông không có dám làm, bởi vì không có dám làm thì sư phụ đó thì cũng không có cho một cái quyền lực, không có cho một cái quyền lực cho ổng để cho ổng thấy. Mô Phật. Amitabha Master, Boyin would like to say something, but it's kind of long. Just like this monk, he came from India. He met with the emperor and talked to the emperor. That means that he has to have samadhi. This emperor, he has a power over the country, so he's very powerful. So then this monk taught the emperor to do that, and the emperor do as instructed. That means that the emperor actually crossed over many people, not just like that, but if he wanted to go deep into Mahayana, he has to cultivate in a different level. So therefore, I think that the monk can cross over the emperor in that way, must have samadhi, and he also cross over many, many people in that way. Just like Venerable Xuanhua, he wanted to cross over the Bush father. Master Huat said that if you wanted to continue to become a president, you must not receive for your your wages for 4 years. Therefore, I think Venerable Shenhua wanted to teach the Buddha fathers that way. Mm-hmm. So that's why it's important for you to appreciate the foresight of Master Shenhua. He says, 动死不攀缘，饿死不化缘，穷死不求缘. Got that? That's the spirit. And that's why I commend the second patriarch. That's what he's doing. It got transmitted to the second generation. Because Master Shenhua had to make sacrifices in order for that to happen. Okay? So he says, oh, you exempt, you're not a commoner. You don't have much awesome virtue. Wei De. Wei De here is not awesome virtue. Here, Wei De here in the sense of you don't have the ability to keep people in awe, or your influence, power influence. Okay, but it's okay. You understand the concept here. He says you have a lot of influence, you have a lot of power, okay, and virtue. Unlike you, commander doesn't have it. You don't have. Therefore, you are exempt. Okay, and here's what happens to a politician. Like the emperor says, okay, yeah, okay, then I don't have to cultivate. I'm special. There's a way. This Dharma is cool. This Dharma makes exceptions for me. Even though I'm, still confused, I'm exempt. I have a problem with that. When I listen to this, I say, oh my God, this really hurts. For what?
You need to benefit all citizens. And it says all kinds of good deeds. That's cultivation. Okay, and need to do things and benefit citizens. So basically, it says it's practice giving. That's his Dharma door. He says you just practice giving. You don't worry about keeping precepts or take the hard way. Okay, you are exempt from hard work and from making personal sacrifices. You just ask others to make sacrifices. And that's Buddhism for the royalty. You see, sounds familiar? That's what happens in Japan. You can decree policy benevolence, only do policy. You have to tell them to kill less, it will save many lives. You see, of course it's true. And this is a sales pitch from a monk using the Buddhist principles disguised as Buddhist instructions. It's just a sales pitch. This emperor says, I want to cultivate, I want to be vegetarian. Can you help me? He says, no, you don't have to be vegetarian. It's too difficult for you. Well, you know why not? Because you are special. This is what I, as an emperor, hear from what this monk was telling me. I'm special. Continue to be special. So there's a Buddhism for the emperors and a Buddhism for the commoners. Isn't that cool? I stick to the Buddhism for the emperor. You get it now? Disagreeing Taiwanese person? See, so now because you are one, and you only have to worry about yourself, worry about the 老百姓, the 1,000, the 10,000, the 10 million. If you get them to do the good deeds, you don't have to. It's the same as you doing good deeds. Yeah, so wonderful. Buddhism can be so wonderful. Get you to cultivate. I don't have to cultivate because I'm the emperor. So I am the head of family. I don't need to cultivate. You woman, go cultivate. You children, go do Chan Chi and so forth. Okay? And you do become enlightened. I can also become enlightened then. Yes, 7. Thank you, Master. In other talks that you've given, you've emphasized that for lay people, there must be a middle way. And when I see him talking to the emperor, I think of him as the ultimate lay person. He has to take on the responsibilities of every type of lay life, be it a soldier, a cook, a guest, host, everything he must do that a lay person might have to do. And so I see him giving Dharma of, like you said, giving in any way that he can because he's so entrenched in the lay life. What would be his middle way? What is what? What would be the emperor's middle way? Be vegetarian. That's a middle way. The middle way means that when you're not enlightened yet, there's a way for you to become enlightened. After you become enlightened, and then your way is different. So that's why it's very important to differentiate when you are confused. The teachings are designed to help you end your confusion. When you are no longer confused,
It's different. Okay? So this emperor is confused. So he can only have to teach the commoners not to kill, and therefore he's being vegetarian. What kind of Buddhism is that? I never heard of any such thing. You teach all commoners to be filial towards your parents, then you can go ahead and kill your parents. Because you only kill one set of parents, whereas you have 100 million people who are being filial to their own parents. Therefore, this is nothing. And you ask commoners to change from good to evil, evil to good, and that's you as well. So you don't have to eat less meat or drink less alcohol because you're getting others to cultivate for you. It's just like this lady here says, my husband will cultivate for me, and therefore, therefore I'm cultivating. Duh. Sounds good? Buddhism is wonderful. As long as you order a commoners to him doing evil and doing good, then this is your own cultivation. And he's so happy, he said, this is such, Buddhism is so wonderful, I will build temples for you. And you know why? I never heard such great things. Because the other monks could not explain it to me because they're confused about conditions. And the confusions, and they are confused about principles only. They can't advise me in what to do. And what is confused about conditions, I talked about, the cycles, the cause and effect, retribution will fail. Because, hey, I'm exempt. They couldn't even understand I'm exempt. You see that? That's what it means. I read this, what is it talking about? Oh, yeah, him. I'm exempt. I'm exempt from cause and effect. This Buddhism is fantastic. And the Confucians who brainwashed the Chinese very well, Asians very well. You lucky you're not Asian. We all brainwashed by Confucius. There's some good parts about it, but when you get to a high level, it's so darn confusing. Confucius was very good for stupid people who need to be kept in check to serve the emperor. You guys are lucky. You know, you're not Asian, trust me. Because the Asians are brainwashed. When I teach my Asian disciples to a high level, now I said, let me tell you, don't quote me your Confucian value systems. It doesn't apply to me, doesn't apply to us. Brainwashing is necessary for confused people. They're not designed to help them open the wisdom. They're only designed to keep them in check. That's all. So it's packaged under, you be humane, you have to be filial, you have to respect the rights, you have to respect authority in order to keep you in check. That's all. You need to blindly follow. Okay, so that's why they have a lot of articles in classical literature, and they say these are the principles of humanity, humaneness, of etiquette, and so forth. Okay, I'm not saying they're not important. They're important. Okay, however, when you need to also be free from those constraints,
in order for your wisdom, your true wisdom to unfold. Confucius never intended to develop wisdom in the people. That's why the Buddha had to come. You get it? If Confucius was able to do it, why would the Buddha need to come to the world? Why did the Chinese have to go to China and the patriarch had to go to China? So from today's discussion with the great master, I have a clear understanding of the great way of heaven and human beings, meaning I'm the son of heaven, I'm exempt, you human beings are not. It's disgusting. I read this, I feel like barfing. What kind of Buddhism is this? You cannot teach confused people this way. There's no foundation for this guy, for his brand of Buddhism. His temple, see? As a result, he built Qi Huan temple. You give me that temple, I would take it, but then I would sell it right away. Because it's corrupt. I don't want it to be known as a Buddhist temple. I would take it because it costs money, okay? Sell it so, to a non-Buddhist person so that it ceases to be a Buddhist temple. We have our standards. And this is the problem with the young monks who says, I'm going to build temples, I'm going to save a lot of people, I'm going to teach people about Pure Land Buddhism, and confuse the heck out of them. But at least someday they'll be saved. Buddha said so. You recite my name, you'll be guaranteed rebirth to the Pure Land. It might take a little bit longer, but at least you get reborn to the Pure Land. Isn't it better? That's why I call corrupt Pure Land Buddhism. It's not for everyone. Yes, it's good to have to go to these corrupt temples and so forth because that's all you got. It's okay too. But not for us. No thanks. And the sixth patriarch, and all the great patriarchs says, no thanks. Yeah, let, what's his name? Sheng Xiu go to the emperor, okay, and get the royal patronage and build a lot of temples and make Buddhism such widespread throughout China. Wonderful. Sixth patriarch says, not for me. I will teach my followers, my handful of followers. That's good enough. Okay? Buddhism is big enough so that it has Sheng Xiu to serve such people, the Lao Bai Xing. And then the sixth patriarch says, I want to teach only, a superset of people. That's it. So that Buddhism had different levels. I'm not saying he shouldn't do it. Okay? This Gung Te Kai is okay. If he builds temple and he talks to the emperor like that, it's okay too. There's nothing wrong with it. But not for us. Not for me. That's all I'm saying. I'm not taking our high road or anything. I'm just saying Buddhism has many different gradations, many different levels. Which one do you want? Is that clear? That's all. It's your personal choice. We're not going to stop you from going to, Qi Huan Temple. Go, have fun. But when you come back, take a shower. It's fun. It's okay. We embrace it all. You understand? Please don't understand that I'm a high road. I don't care. And this is inferior. No. For us, it's that it's not for us.
Buddhism still serves Japan well in a certain way. Okay, it helps. It prepares them. Just like my late father, he went to a lot of teachers, Vietnamese teachers, famous ones, and Tibetan teachers, and all those things. Eventually, he ended up on Master Hsuan Hua, and that's how I look at that and say, oh, they're being prepared to go. It's okay. That's Buddhism too. Okay, time is up, everyone. Thank you. So remember, Super Lotto. Now back to the real world, okay? We talk all we want, but we still need to eat tomorrow. You know, I can't express how grateful I am to Master Hsuan Hua. His teaching is so profound and provide a guiding light for myself personally. You know, that is priceless. That's why we're doing this. Spread the word. He's a great teacher. His disciples may not understand it, may not appreciate it as much as they're supposed to. But the teaching is fantastic. It's such pure Buddhism, untainted. Okay? Thank you.